Ngay sau khi nhận tin cô em gái đang bêu giếu mình trong buổi họp báo, anh chị đẹp lập tức nhảy lên con chiến mã phi về công ty. Nào có ngờ có kẻ xấu đã hãm hại hai người. Có người nào đó đã lén lút giở trò khiến hệ thống phanh xe mất kiểm soát. Vì muốn tránh chiếc xe tải đang phi như bay trước mặt, chị đẹp đã không ngần ngại đánh tay lái đâm thẳng vào giải phân cách. Vì muốn bảo vệ cô vợ bé nhỏ, anh đẹp trai đã gặp chấn thương ở vùng đầu. Không lâu sau anh đã được đưa vào bệnh viện cấp cứu. Sau khi kiểm tra, bác sĩ thông báo trước đây anh đẹp trai đã từng phẫu thuật não bộ một lần. Lần này gặp tai nạn anh lại bị thương ngay chỗ cũ. Nghe xong chị đẹp liền quay sang chất vấn trợ lý về việc chồng mình đã từng làm phẫu thuật não bộ. Biết đã hết nước cứu anh, trợ lý đành nói ra sự thật. 7 năm trước khi chị đẹp khăn gói quả mướp ra đi tìm đường cứu nước, anh đẹp trai đã gặp tai nạn giao thông. Vì biến cố này mà anh đã trở thành người thực vật. Anh đã có 5 năm nằm đâu nằm đó không hay biết sự đời. Khi tỉnh lại anh đã quên hết mọi thứ, bao gồm cả cô vợ bé nhỏ của mình. Lúc này chị đẹp mới nhận ra chồng chị không liên lạc với chị vì anh gặp tai nạn dẫn đến mất trí nhớ, chứ không phải anh muốn quên chị như những gì cô em gái nói. Hà cớ gì mà cô em gái phải lừa dối chị để chia rẽ tình cảm hai người như vậy. Vào 7 năm trước, trên một cây cầu bắc ngang sông, một người đàn ông ăn mặc lịch lãm từ từ bước về phía người phụ nữ trung niên. Nhìn thấy người đàn ông trước mặt, người phụ nữ sợ như nhìn thấy hắc bạch vô thường. Trong cơn hoảng loạn, bà đã tự gieo mình xuống dòng nước đang chảy xiết. Thời gian trôi nhanh như chó chạy ngoài đồng. Mới đó mà đã 7 năm kể từ khi sự kiện kinh hoàng đó xảy ra. Tại thành phố Milan, thủ phủ của Italy, Tô Bắc đang tập trung xem tin tức về công ty Hoán Chăn. Công ty Hoán Chăn là một trong những công ty nổi tiếng tại quê nhà cô. Hiện tại tin tức Lộ Nam, giám đốc điều hành của Hoán Chăn, và Tô Mạn Ni, một người mẫu của công ty, qua đêm tại khách sạn đang là chủ đề nóng được mọi người bàn tán xôn xao. Sau khi nghe được tin này, Tô Bắc lập tức khăn gói quả mướp về quê. Thù cũ thù mới, lần này cô sẽ tính toán một thể. Ngay cả mối quan hệ vợ chồng trên danh nghĩa suốt 7 năm qua của họ cũng xử lý cho xong. Lúc này tại Nam Hy, Trung Quốc, trên mái nhà Trương Nguyên, một trong những vị lãnh đạo kỳ cựu của Hoán Chăn đang muốn thả tự do bản thân. Trên mái nhà, Trương Nguyên nói rằng nếu trong ngày hôm nay anh không nhận được cổ phần của công ty thì anh sẽ nhảy xuống dưới. Không những vậy, anh ta còn muốn đích thân Lộ Nam tới đây gặp anh. Trong mắt Trương Nguyên, Lộ Nam không khác gì một con quỷ. Chính Lộ Nam đã ép một vị lãnh đạo kỳ cựu như ông phải đi đến bước đường cùng. 1 phút 30 giây sau, Lộ Nam mang theo giấy chuyển nhượng cổ phần giả tới gặp Trương Nguyên. Thấy vậy, Trương Nguyên lập tức chạy về phía Lộ Nam để cướp lấy bằng chứng, nhưng đã quá muộn. Anh đã bị bảo vệ bắt giữ. Bên này, tại một show diễn thời trang nổi tiếng, Tô Mạn Ni mang theo khí chất ngời ngời bước trên thảm đỏ. Cánh nhà báo cũng chào đón cô vô cùng nồng nhiệt. 1 giây sau, Tô Bắc khoác trên mình bộ váy y hệt Tô Mạn Ni bước vào. Tô Bắc nói cô tới đây để tìm chồng, còn Tô Mạn Ni tới đây để tìm anh rể. Hóa ra Tô Mạn Ni và Tô Bắc là chị em cùng cha khác mẹ. Thấy Tô Bắc đang xỉa xói mình, Tô Mạn Ni định giơ tay vuốt má Tô Bắc nhưng đã bị cản lại. Tô Bắc khẳng định cô của 7 năm trước đã ngỏm củ tỏi. Tô Bắc giờ đã khác xưa rồi. Lần này cô về nước là để lấy lại tất cả những gì Tô Mạn Ni đã cướp trên giàn mướp của cô. Trước mặt phóng viên, hai người chị em làm như thân thiết lắm, thân thiết vừa. Trong bữa tiệc, Tô Bắc đã hội ngộ cùng Diệp Đình, người đang đóng giả nhân viên phục vụ. Hai người lén lút liên lạc rồi trao cho nhau thẻ phòng của Tô Mạn Ni. Sau khi nhận được thẻ phòng, Tô Bắc đóng giả thành nhân viên phục vụ trà trộn vào phòng lắp máy quay lén. Khi Lộ Nam xuất hiện tại nơi tổ chức buổi tiệc, Tô Mạn Ni đã có một màn diễn trên cả tuyệt vời. Cô vừa như bản thân bị fan tấn công rồi diễn cái nét đáng thương cho mọi người xem. Trong cơn sợ hãi, Tô Mạn Ni mong muốn được Lộ Nam đưa mình về phòng. Mặc dù trong lòng không hề muốn nhưng Lộ Nam vẫn phải đồng ý. Bên này, Tô Bắc vẫn chưa hoàn thành nhiệm vụ của bản thân, cần một khoảng thời gian khá dài để lắp đặt máy quay lén. Diệp Đình đã nhấn nút thang máy tất cả các tầng Lộ Nam đi qua để giúp Tô Bắc kéo dài thời gian. Khi cánh cửa mở ra, Lộ Nam bước vào phòng cũng là lúc máy quay được cài đặt xong. Tô Bắc vẫn đóng giả làm nhân viên phục vụ, mang theo túi rác đi ngang qua Lộ Nam và Tô Mạn Ni. Nhân lúc Lộ Nam vào nhà vệ sinh, Tô Mạn Ni đã lén bỏ thuốc vào chai nước của anh. Thế nhưng khi Tô Mạn Ni mời Tô Bắc uống nước, anh vẫn nhận ra mánh khóe của cô. Tô Bắc thẳng thắn nói anh đã quá quen với mấy trò con bò này. Tất cả những gì đang diễn ra trong căn phòng đều nằm trong tầm ngắm của Tô Bắc. Thấy Lộ Nam không chịu uống nước, Lộ Nam biết cô sẽ không thể chụp được tin nóng sốt dẻo. Kế hoạch A thất bại, Lộ Nam quyết định chuyển sang kế hoạch B. Khi Lộ Nam định quay bước rời đi, Tô Mạn Ni cố tình vấp ngã. Tiếp đó, Tô Mạn Ni cố tình làm tuột dây váy để lộ ra bờ vai trắng nõn nà với ý định câu dẫn Lộ Nam. Lúc này Tô Bắc đã thay bộ đồ giống Tô Mạn Ni. Cô bước vào phòng nói chuyện với anh chồng Lộ Nam của mình, nhưng từ ánh mắt của Lộ Nam có thể thấy anh không hề nhận ra Tô Bắc. Lúc này cánh phóng viên lại bao vây lấy căn phòng. Tô Bắc và Tô Mạn Ni lại diễn một màn chị em ta như tay với chân chị ngã em nâng để đối phó với quý nhà báo. Sự cố qua đi, Tô Bắc gọi điện cho Diệp Đình để hội ngộ. Tại đây, Tô Bắc tiếp cận mục đích thật sự của mình. Lần này cô về nước vì muốn tiếp cận Lộ Nam. Cô muốn biết liệu chiếc khăn hương dì Lan từng sở hữu có phải đã bị Lộ Nam lấy đi hay không. Nếu Lộ Nam đã lấy đi thì anh ta đang giấu nó ở ngóc ngách nào. Bên này, Lộ Nam hỏi trợ lý của mình rằng liệu Tô Bắc có thật sự là vợ của anh. Ai mà có ngờ Lộ Nam đã mất trí nhớ sau một vụ tai nạn xe hơi. Thế nhưng anh trợ lý đã hứa với bà ngoại Lộ Nam rằng anh sẽ giữ kín bí mật này nên anh không thể nói. Nếu Lộ Nam muốn biết thì hãy tới tìm bà ngoại. Tô Bắc tới bệnh viện thăm dì Lan. Sau khi gieo mình xuống nước, dì Lan đã được cứu sống. Thế nhưng suốt 7 năm qua, dì vẫn luôn sống trong trạng thái người thực vật. Tô Bắc hứa sẽ tìm ra kẻ chủ mưu đứng sau tai nạn của dì Lan. Đây cũng là lý do khiến cô về nước. Ngày hôm sau, Tô Bắc đến Hoán Chăn, một trong những công ty đào tạo người mẫu hàng đầu cả nước. Đây cũng là nơi làm việc mới của Tô Bắc. Tại công ty mới, Tô Bắc đã chạm trán Tô Mạn Ni.
Bằng một nguyên nhân nào đó mà người mẫu trong công ty cực kỳ su nịnh Tô Mạn Ni. Kể từ giây phút này hai người chính thức trở thành đồng nghiệp. Ngoại trừ người mẫu mới vào nghề Lưu Thiến Doanh, những người mẫu còn lại đều tâng bốc Tô Mạn Ni lên tận mây xanh. Tất cả đều gọi Tô Mạn Ni hai tiếng đại tỷ. Chị em Tô Mạn Ni gặp nhau như kẻ thù lâu năm gặp mặt. Tô Mạn Ni chế giễu Tô Bắc kém cỏi không thể một mình sinh sống bên trời Tây. Tô Mạn Ni còn nói cô có thể giới thiệu cho Tô Bắc một vài tài nguyên dồi dào. Tô Bắc chỉ trích Tô Mạn Ni vì lời nói thô tục và cách cư xử kiêu căng. Tô Bắc cũng cảnh báo rằng cô sẽ hủy bỏ tất cả các hợp tác với các thương hiệu trong quý tới. Nhóm người mẫu còn lại chuẩn bị đuổi Tô Bắc ra khỏi đó thì biết rằng cô chính là Annie, một quản lý người mẫu nổi tiếng đã giúp nhiều người mẫu nổi danh. Khi được đưa vào văn phòng của Lộ Nam, Tô Bắc đã nhanh chóng tìm kiếm dấu vết của chiếc khăn hương. Khi bị Lộ Nam bắt gặp, Tô Bắc giả vờ rằng cô đang tìm chiếc bông tai của mình. Lộ Nam yêu cầu cô ký vào thỏa thuận ly hôn trước. Lúc này trợ lý Vân bước vào, Lộ Nam mới biết Tô Bắc chính là Annie mà công ty mời đến. Anh vứt bỏ hợp đồng ly hôn vào thùng rác. Sau khi phân tích kỹ lưỡng tình hình của các người mẫu trong công ty Hoán Chăn, Tô Bắc đặt một cược với Lộ Nam. Cô cam kết trong vòng 3 tháng sẽ biến Hoán Chăn thành công ty quản lý người mẫu lớn nhất trong nước. Cô cũng sẽ đào tạo ra nhiều người mẫu vượt qua Tô Mạn Ni. Lộ Nam đòi hỏi phải thấy kết quả trong vòng 2 tháng. Lộ Nam và trợ lý Vân thảo luận tại sao Tô Bắc lại khó tính đến vậy. Trợ lý Vân nói rằng Tô Bắc chỉ là một chiếc bánh bao mềm mại dễ dàng để bất cứ ai nắm bóp. Tuy nhiên Lộ Nam đã đáp lại bằng cách hỏi anh có từng thấy một chiếc bánh bao mềm mại nào ngay từ đầu đã yêu cầu chia tài sản không. Anh yêu cầu trợ lý Vân ngay lập tức tìm một luật sư. Anh muốn Tô Bắc phải ra đi mà không còn gì trong tay. Trợ lý Vân gặp Tô Bắc và cùng nhau uống cà phê. Anh hỏi tại sao cô lại thay đổi nhiều đến vậy sau 7 năm. Tô Bắc nói rằng 7 năm trước cô bị người khác đổ nước bẩn lên mình và bị chồng đuổi ra khỏi nhà. Nếu trong 7 năm đó cô không có sự thay đổi nào, liệu không phải cô sẽ trở thành trò cười cho mọi người sao? Tô Bắc hiểu rằng Lộ Nam đã gửi trợ lý Vân đến để tìm hiểu tin tức. Cô nói dối rằng cô trở lại vì muốn trở lại bên cạnh Lộ Nam và muốn bắt đầu lại cuộc hôn nhân này. Khi cô hỏi tại sao Lộ Nam dường như không nhớ gì về cô, trợ lý Vân không tiết lộ sự thật về việc Lộ Nam bị mất trí nhớ sau một tai nạn xe hơi. Tô Bắc bắt đầu việc đào tạo chính thức cho các người mẫu. Tô Mạn Ni đến muộn mà không xin lỗi và yêu cầu đẩy lùi thời gian kiểm tra. Tô Bắc nói rằng việc kiểm tra đã kết thúc và từ giờ trở đi tất cả các hoạt động kinh doanh của Tô Mạn Ni đều bị hủy bỏ. Chị em hai người bắt đầu cãi nhau. Tô Mạn Ni bôi nhọ Tô Bắc bằng cách nói rằng cô đã lên giường với người khác để trở thành một quản lý người mẫu hàng đầu và giành được các hợp đồng quảng cáo. Tô Bắc ngay lập tức gọi điện thoại cho người mà Tô Mạn Ni đề cập đến. Đối phương đã lật tẩy những lời nói dối của Tô Mạn Ni. Sau đó Tô Mạn Ni tuyên bố hợp đồng của mình với Hoán Chăn sắp hết hạn. Hiện đang có nhiều công ty quản lý muốn ký hợp đồng với cô, không nhất thiết phải là Hoán Chăn. Tô Bắc nắm bắt cơ hội tuyên bố, sau khi Tô Mạn Ni kết thúc hợp đồng, Lưu Thiến Doanh, người đứng đầu trong kỳ kiểm tra, sẽ trở thành người mẫu hàng đầu cho Hoán Chăn. Trong 1 tháng, Tô Bắc sẽ đào tạo Lưu Thiến Doanh trở thành ánh sáng của người mẫu quốc gia. Cuộc trò chuyện trên ngẫu nhiên bị Lộ Nam và trợ lý Vân nghe thấy. Họ tự mình cho rằng việc giới hạn Tô Mạn Ni bởi Tô Bắc là một ý tưởng tốt. Tô Mạn Ni tìm đến Lộ Phi Nhi, em gái của Lộ Nam, để than phiền. Lộ Phi Nhi trước mặt Tô Mạn Ni gật đầu đồng ý rằng Annie là một người quản lý hàng đầu mà anh trai mình mời đến. Không có bằng chứng thì cô cũng không thể nói xấu người khác. Sau khi Tô Mạn Ni đi, Lộ Phi Nhi tức giận cắt nát bó hoa rồi gọi điện thoại để điều tra thông tin về Tô Bắc. Tại sàn diễn thời trang của Cố Thị, Tô Mạn Ni mắc lỗi làm đổ rượu lên trên người Cố tổng. Tô Bắc xin lỗi thay Tô Mạn Ni và tổng giám đốc muốn Tô Bắc uống rượu để xin lỗi. Cố tổng lấy ra 3 ly rượu trắng. Chỉ cần Tô Bắc uống hết, mọi chuyện liên quan đến Tô Mạn Ni sẽ được bỏ qua. Đại diện quảng cáo của công ty ông cũng sẽ thuộc về người mẫu của Hoán Chăn. Tô Bắc mạnh mẽ uống hết và đề xuất Lưu Thiến Doanh làm người đại diện quảng cáo cho công ty. Tất cả những điều này đều bị Lộ Nam và Vân Phàm chứng kiến. Vân Phàm nói đùa rằng Lộ Nam đã yêu một con ngựa hoang với một bãi cỏ trên đầu, khiến Lộ Nam tức giận rời đi. Sau đó Vân Phàm sắp xếp cho Tô Bắc, người đang say khướt, vào xe của Lộ Nam. Lộ Nam không còn cách nào khác ngoài việc đưa Tô Bắc về nhà mình. Khi Lộ Nam đi tắm, Tô Bắc đột nhiên tỉnh lại và bắt đầu tìm kiếm chiếc khăn hương. Hóa ra cô đang giả vờ. Giữa lúc tìm kiếm, cô không may gặp Lộ Nam, người vừa tắm xong đi xuống từ tầng trên. Họ có một sự tiếp xúc gần gũi và Tô Bắc lấy cơ hội giật khăn tắm của Lộ Nam. Trong tình trạng hoảng loạn, Lộ Nam gọi cô là người phụ nữ điên và nhanh chóng lên tầng trên. Tô Bắc phát hiện những viên thuốc điều trị chấn thương não và thiếu chức năng thần kinh tại nhà của Lộ Nam. Cô tự hỏi tại sao một người trông có vẻ khỏe mạnh như Lộ Nam lại dùng loại thuốc này. Ngày hôm sau, một tin tức về một người quản lý hàng đầu với đời sống riêng tư phóng túng thực ra là nhờ ngủ để thăng tiến chỉ trích Tô Bắc. Vân Phàm đoán rằng tin giả này được sắp đặt bởi Tô Mạn Ni, trong khi Lộ Nam nghĩ rằng Tô Bắc đã điều khiển. Bởi vì một khi mối quan hệ hôn nhân giữa hai người bị tiết lộ, người được hưởng lợi lớn nhất sẽ là Tô Bắc. Lộ Nam nghĩ rằng thay vì tốn công quảng cáo để rút lại tin giả, tốt hơn là chờ đợi Tô Bắc diễn xong vở kịch này, sau đó mới xác định mục tiêu thực sự của cô là gì. Lộ Nam tìm đến Tô Bắc, anh trách móc cô vì đã sử dụng mọi biện pháp. Sau đó anh yêu cầu cô xử lý tin tức tiêu cực của mình trong vòng 24 giờ. Tô Bắc lại hỏi Lộ Nam, dù gì thì trên pháp lý hai người vẫn là vợ chồng, nhưng làm sao mà chồng của cô lại không tin tưởng và quan tâm đến cô. Lộ Nam thì nói một người phụ nữ mà anh đã không gặp suốt 7 năm, lời nói yếu đuối nhưng hành động quyết liệt để giành quyền lực và tài sản. Tất nhiên anh không thể tin cô. Trương Nguyên bị bắt cóc. Diệp Đình, người đang theo dõi anh, thấy cảnh này liền gọi điện cho Tô Bắc. Tô Bắc yêu cầu kiểm tra hệ thống giám sát để tìm kiếm vị trí của Trương Nguyên. Tô Bắc tận dụng tin tức giả về Tô Mạn Ni để làm tăng thêm tình hình, tranh thủ tiết lộ mối quan hệ hôn nhân 7 năm của cô và Lộ Nam.
cộng với tin đồn ban đầu giữa anh và Tô Mạn Ni, Lộ Nam ngay lập tức trở thành người đàn ông đáng khinh trong dư luận. Trong bối cảnh Hoán Trăn chuẩn bị niêm yết, Lộ Nam chỉ có lựa chọn là công nhận mối quan hệ giữa hai người họ. Sau khi thảo luận, Lộ Nam đã đồng ý với kế hoạch quảng cáo công cộng của Tô Bắc. Anh sẵn lòng hợp tác với Tô Bắc để công khai thừa nhận mối quan hệ giữa hai người. Anh cũng hy vọng Tô Bắc cũng sẽ thực hiện tốt vai trò của bà Lộ. Ở cổng công ty, hai người Tô Bắc và Lộ Nam diễn một vở kịch trước mặt các phóng viên. Cả hai thể hiện tình yêu giữa họ và phủ nhận tin đồn với Tô Mạn Ni. Dư luận lập tức thay đổi hướng. Tối đó, bằng một cách hợp tình hợp lý, Tô Bắc vào nhà của Lộ Nam sau khi hai người ký kết thỏa thuận sống chung. Tô Bắc tận dụng cơ hội này để khóa Lộ Nam ở ngoài cửa. Cô giả vờ khóa cửa rồi không mở được và sử dụng thời gian này để mở kết sắt. Mặc dù cô đã thử nhiều lần nhưng không thể mở khóa nên tạm thời từ bỏ. Lộ Nam không còn cách nào khác ngoài việc đi ở nhờ nhà Vân Phàm. Tô Mạn Ni lại tìm đến Lộ Phi Nhi. Trong cuộc trò chuyện, Lộ Phi Nhi vô tình tiết lộ việc anh trai cô đang ly hôn và chia tài sản với Tô Bắc. Lộ Phi Nhi còn nói rằng cô lo lắng nếu Tô Bắc mang thai họ sẽ không thể ly hôn. Cô muốn đến nhà của Lộ Nam để tìm hiểu thêm. Ngày hôm sau khi Tô Bắc trở về nhà, cô giả vờ xin lỗi Lộ Nam về sự việc đêm trước nhưng thực chất là chế giễu anh. Lộ Nam tức giận và đã uống rượu để quên đi sự tức giận. Sau khi say, anh đã lên giường với Tô Bắc và họ đã ở bên nhau cả đêm. Tô Bắc giả vờ đã có quan hệ với Lộ Nam khi anh say không biết trời đất. Sáng hôm sau khi tỉnh dậy, Lộ Nam nghĩ rằng anh đã làm một việc điên rồ và hỏi Tô Bắc có ý định gì khi làm như vậy. Tô Bắc nhớ lại những lần đối đầu với Lộ Nam 7 năm trước. Trong lòng cô cảm thấy mình không còn là người yếu đuối như 7 năm trước nữa. Vân Phàm gặp Trương Nguyên tại phòng kỹ thuật viên và đưa cho anh một tấm séc. Cô nói rằng đó là của Lộ Nam và hy vọng anh ta biết giữ miệng. Trương Nguyên đồng ý một cách vui vẻ. Do đã đùa giỡn với Lộ Nam mà Vân Phàm bị phạt phải sắp xếp các báo cáo tài chính. Anh tình cờ va phải Diệp Đình. Diệp Đình nói rằng cô là trợ lý của Annie. Vân Phàm nói theo quy định của công ty cô nên đi báo cáo tại bộ phận nhân sự và được đào tạo trong 1 tuần trước khi bắt đầu làm việc. Tuy nhiên Diệp Đình đáp lại rằng cô là người thuộc quyền của Annie. Bất cứ ai muốn sắp xếp công việc cho cô đều phải được sự đồng ý của Annie. Lần đầu gặp mặt nhưng hai người không hài lòng với nhau. Cố Thừa Trạch bị trách móc bởi gia đình vì đã uống rượu với Tô Bắc. Trước đó em trai của anh Cố Nham đến hỏi về hợp đồng hợp tác giữa Cố gia và Hoán Trăn. Cố Thừa Trạch dùng thái độ không thân thiện khẳng định rằng như một đứa trẻ bất hợp pháp, Cố Nham không có quyền hỏi bất cứ điều gì, bởi vì Cố gia đã hủy bỏ hợp đồng giữa hai bên mà không thông báo. Tô Bắc đến Cố gia để thương lượng. Lần đầu tiên Tô Bắc bị từ chối khi đến nhà họ Cố. Cô tình cờ gặp Cố Nham. Trong cuộc trò chuyện, Cố Nham vô tình tiết lộ rằng Cố Thừa Trạch sẽ đến khu vực phía đông ngoại ô chơi golf vào ngày hôm sau. Trở về nhà Lộ Nam, Tô Bắc tiếp tục tìm ra mật khẩu của chiếc hòm bảo mật. Sau nhiều lần thử nghiệm, cô phát hiện ra mật khẩu là ngày kỷ niệm cưới của họ. Tô Bắc rất bất ngờ và không thể hiểu tại sao Lộ Nam dù đã quên mình nhưng lại sử dụng ngày kỷ niệm ngày cưới làm mật khẩu cho chiếc hòm. Vừa mở hòm xong thì Lộ Nam đã kết thúc công việc sớm trở về nhà. Tô Bắc giả vờ đang tắm trong phòng của anh để tránh bị phát hiện. Lộ Nam nhận ra có điều gì đó không ổn với Tô Bắc. Vì vậy anh gọi Vân Phàm và yêu cầu lắp đặt hệ thống giám sát trong nhà vào ngày hôm sau. Ở sân golf, Cố Thừa Trạch và một số người lớn tuổi khác đang thi đấu golf. Dù đã cố gắng nhiều lần nhưng Cố Thừa Trạch vẫn luôn thất bại. Tô Bắc dựa vào kỹ năng golf xuất sắc của mình đã giúp Cố Thừa Trạch giành chiến thắng. Tuy nhiên sau trận đấu, Cố Thừa Trạch vẫn từ chối ký kết hợp đồng hợp tác. Vân Phàm thuê người tìm kiếm thông tin về Tô Bắc khi cô còn ở Ý. Anh phát hiện cô từng tiến hành một cuộc phẫu thuật phá thai tại một bệnh viện tư nhân. Vân Phàm chỉ đạo giữ kín thông tin này trong thời gian ngắn. Tối hôm đó, Cố Thừa Trạch, Tô Mạn Ni và một số người khác tụ tập tại quán hát. Tô Mạn Ni cầu xin Cố Thừa Trạch để cô trở thành đại diện cho thương hiệu của Cố gia. Lúc này Tô Bắc xuất hiện. Cố Thừa Trạch trêu chọc rằng Tô Mạn Ni không bằng Tô Bắc về trí tuệ. Anh rót ra 2 ly rượu nói rằng họ nên trở thành bạn trước khi làm việc cùng nhau. Tô Bắc không ngần ngại uống hết ly rượu, trong khi Tô Mạn Ni bảo rằng mặt cô sẽ sưng to nếu uống rượu, vì cô có sự kiện vào ngày hôm sau nên không thể uống. Cố Thừa Trạch giả vờ nói rằng anh đã quyết định chọn Tô Bắc làm đại diện cho thương hiệu của công ty anh, làm cho Tô Mạn Ni tức giận rời đi. Tô Bắc đoán rằng Cố Thừa Trạch sẽ thay đổi quyết định, vì vậy cô đã mang ra thông tin về việc anh đã thế chấp cổ phần công ty để vay tiền. Cố Thừa Trạch rất ngạc nhiên và tự hỏi làm thế nào Tô Bắc có được những thông tin bí mật này. Anh đồng ý ký kết hợp đồng hợp tác, nhưng yêu cầu Tô Bắc giữ bí mật về vụ việc này. Ở bãi đỗ xe dưới lòng đất, vì Tô Bắc đã làm cho Tô Mạn Ni cảm thấy khó chịu tại quán hát nên Tô Mạn Ni đã lái xe lao vào Tô Bắc. Cố Nham xuất hiện kịp thời giải cứu Tô Bắc. Anh đưa cô đến bệnh viện, sau đó chở cô về nhà. Tô Bắc cảm ơn Cố Nham vì đã lén lút cung cấp cho cô thông tin về việc Cố Thừa Trạch thế chấp cổ phần công ty để vay tiền. Cả hai đều là những người bị đẩy ra lề ở gia đình của mình, do đó họ đã trở thành bạn bè. Khi Lộ Nam trở về, anh vừa kịp thấy Cố Nham đưa Tô Bắc vào ngân hàng. Anh nhanh chóng đón lấy Tô Bắc rồi đưa cô vào trong. Khi đã ở trong nhà, anh nhấn mạnh và yêu cầu Tô Bắc luôn nhớ đến tư cách là vợ của anh khi làm bất cứ điều gì. Cô nên tránh tiếp xúc quá mức với bất kỳ người đàn ông nào. Tô Bắc trêu rằng anh đang ghen nhưng Lộ Nam phủ nhận. Khi Tô Bắc và Lộ Nam tranh cãi, Lộ Phi Nhi đến thăm Tô Bắc với một tô súp. Tô Bắc và Lộ Nam ngay lập tức giả vờ như đang rất thân mật với nhau. Họ vừa cho nhau ăn súp vừa massage cho nhau. Lộ Phi Nhi, người ban đầu đến để tìm hiểu mối quan hệ giữa họ, bị cho ăn một chén cẩu lương nhanh chóng rời đi. Tô Mạn Ni tưởng rằng cô thực sự làm tổn thương Tô Bắc, vì vậy cô gọi điện cho Lộ Phi Nhi. Lộ Phi Nhi cho biết Tô Bắc đang ở nhà và khỏe mạnh. Tô Mạn Ni nghe được tin Tô Bắc đã phá thai thì nhanh chóng cắt đứt cuộc gọi. Lộ Phi Nhi tự nói với mình một cách hiểm độc. Cô nói rằng hai người họ Tô đang muốn cướp anh trai của mình.
Vậy thì hãy để họ tự làm tổn thương nhau. Ngày hôm sau, báo cáo về việc Tô Bắc phá thai được chỉnh sửa thời gian và trở thành tiêu đề trên tất cả các phương tiện truyền thông lớn. Lộ Nam tức giận hỏi Tô Bắc liệu cô có mang thai con của người khác không. Anh nghĩ rằng cô tiếp cận mình chỉ vì muốn tài sản, nhưng giờ đây anh thấy rằng tâm hồn và cơ thể của cô đều bẩn thỉu. Hai người tranh cãi và chia tay trong oan trái. Lộ Nam muốn tổ chức một buổi họp báo để thông báo về việc ly hôn, nhưng Vân Phàm nói rằng có điều gì đó không ổn và anh đã gửi người đi điều tra ở Ý, sẽ có kết quả ngay lập tức. Hy vọng Lộ Nam có thể đợi thêm một chút. Tuy nhiên Lộ Nam không nghe lời khuyên, anh quyết định ly hôn. Lúc này Lộ Phi Nhi đang cắm hoa, một mặt Lộ Phi Nhi đang thư giãn bằng việc cắm hoa, mặt khác cô đang xem buổi họp báo của Hoán Trăn trong tâm thế rất thoải mái. Cô nghĩ rằng trong buổi họp báo Lộ Nam sẽ quả quyết thông báo về việc ly hôn, nhưng điều không ngờ đến là anh đột ngột nắm tay Tô Bắc và nói rằng hai người họ đã kết hôn vì yêu nhau, họ tin tưởng và yêu thương lẫn nhau. Những tin đồn về việc họ sống chung ly hôn con ngoài giá thú hoặc phá thai đều là vu khống. Bất kỳ ai đồn đại hoặc phỉ báng mối quan hệ hôn nhân của họ, công ty sẽ tiến hành các biện pháp pháp lý để truy cứu trách nhiệm. Một sự kiện PR ban đầu đã biến thành một buổi họp để hai người họ đang thể hiện tình yêu của mình. Nhìn thấy cảnh này, Lộ Phi Nhi tức giận đánh đổ tất cả bông hoa xuống đất. Cô tự hỏi tại sao mọi chuyện đã đi đến mức này mà Lộ Nam vẫn muốn giúp Tô Bắc. Người đi điều tra ở Ý gửi tin về. Thông tin về việc Tô Bắc phá thai là sự thật, nhưng đứa bé mà cô đã phá thai chính là con của Lộ Nam. 7 năm trước, sau khi Tô Bắc đến Ý vì quá đau lòng, cô đã mắc phải hội chứng tim vỡ. Khi cô phát hiện mình mang thai, cô đã bị bệnh và chỉ có thể phá thai. Sau khi nghe tin này, Lộ Nam trở về nhà để an ủi Tô Bắc, người đang uống rượu, để quên đi nỗi buồn. Hai người cùng nhau uống rượu. Tô Bắc gọi Lộ Nam là kẻ khốn nạn vì đã trách nhầm cô. Cô cảm thấy rất bất công. Sáng hôm sau, Lộ Nam đã thay đổi tính khí xấu của mình. Anh tự tay làm bữa sáng cho Tô Bắc và tiết lộ rằng người làm rò rỉ thông tin là Tô Mạn Ni. Vì hai người là chị em nên anh nói sẽ để Tô Bắc quyết định cách xử lý. Tô Bắc quyết định chấm dứt hợp đồng với Tô Mạn Ni. Tô Mạn Ni từ chối và nhanh chóng tìm đến Lộ Nam. Cô vừa làm nũng vừa trách móc Tô Bắc. Lộ Nam nghiêm khắc nói rằng Tô Mạn Ni quá kiêu ngạo và anh không có ý định gì với cô. Lý do anh trước đây muốn phát triển cô cũng chỉ vì lợi ích của công ty. Tô Mạn Ni tức giận rời đi. Buổi tối, Tô Bắc cùng với Trương Nguyên đến quán karaoke. Cô nói muốn thảo luận một thỏa thuận kinh doanh với Trương Nguyên. Tô Bắc nói thẳng mình muốn đẩy Lộ Nam ra khỏi việc quản lý tập đoàn Hoán Trăn, vì Trương Nguyên đã làm việc với Lộ Nam nhiều năm. Cô tin rằng anh ấy chắc chắn có những thông tin mà cô muốn. Cô cũng hứa sẽ trả một khoản tiền hậu hĩnh cho anh. Diệp Đình nhận cuộc gọi và nói với Tô Bắc rằng Chris đã trở về nước. Ở cổng tập đoàn Hoán Trăn có một cậu bé đang chơi bóng. Thấy Lộ Nam vào cổng, cậu bé muốn gọi bố nhưng bị Diệp Đình nhanh chóng kéo đi. Hành động đó khiến Lộ Nam nghĩ rằng chỉ là một đứa trẻ nghịch ngợm. Tô Bắc đến gặp con trai của mình. Chris nói rằng cậu nhớ bố, vì vậy đã thay đổi địa chỉ của trại hè đến thành phố Nam Hy. Hóa ra năm đó Tô Bắc không phá thai đứa con giữa cô và Lộ Nam. Trương Nguyên mời Tô Bắc đến câu lạc bộ đêm để thảo luận về việc hợp tác giữa họ. Lộ Nam nghe lén cuộc trò chuyện của họ và nghĩ rằng Tô Bắc đang có một mối tình vụng trộm. Do đó anh yêu cầu Vân Phàm theo dõi lịch trình của Tô Bắc. Trương Nguyên nói rằng anh ta thực sự biết một số bí mật về Lộ Nam mà không ai biết, nhưng việc hợp tác với Tô Bắc vẫn có nguy cơ rất cao. Anh ta đòi 5% cổ phần của công ty Hoán Trăn sau khi mọi việc hoàn thành. Tô Bắc đồng ý, hai người đạt được thỏa thuận. Lúc này Lộ Nam với vẻ tức giận đến câu lạc bộ đêm và gặp Diệp Đình đứng chờ ở cửa. Diệp Đình nhanh chóng thông báo cho Tô Bắc. Khi nhận được thông tin, Tô Bắc đến hành lang của phòng VIP giả vờ mất thăng bằng va vào Lộ Nam. Để kéo dài thời gian cô hôn Lộ Nam cho Trương Nguyên tận dụng cơ hội rời đi. Lộ Nam nói rằng Tô Bắc đã trêu chọc anh trước, vì vậy anh và Tô Bắc đã bắt đầu hôn nhau dữ dội ngay giữa hành lang. Lúc này một xung đột xảy ra ở phòng bên cạnh. Hai người đàn ông cầm chai rượu đánh nhau, đe dọa đến sự an toàn của Lộ Nam và Tô Bắc. Tô Bắc đã bị thương khi cố gắng bảo vệ Lộ Nam. Sau sự cố này, Lộ Nam bắt đầu thay đổi thái độ với Tô Bắc. Tuy nhiên anh vẫn ghen tị hỏi Tô Bắc người đi với cô đến câu lạc bộ đêm là ai. Tô Bắc nói rằng cô chỉ đến gặp một người thân và không có chuyện gì khác. Đêm đó Tô Bắc không thể liên hệ được với Trương Nguyên. Chris trên sân chơi nhìn thấy những cậu bé khác đang chơi bóng đá với cha, trong khi mọi người đều có cha bên cạnh mà Chris thì không. Chris cảm thấy rất buồn và quyết định làm một việc lớn để giữ cho gia đình mình hạnh phúc. Cậu bé yêu cầu cô giáo gia sư giúp mình giữ bí mật này trước mẹ mình. Một ngày nọ, Lộ Nam tại cửa nhà mình gặp Chris. Cậu bé tiến lên bám lấy Lộ Nam, không ngừng gọi anh là bố. Chris nói rằng mẹ của mình là vợ của Lộ Nam. Sau đó cậu bé tặng anh một con búp bê siêu nhân làm quà. Lộ Nam không muốn nhận. Hai người tranh cãi và cuối cùng con búp bê bị vỡ. Chris khóc lớn. Lộ Nam đưa tiền cho cô giáo gia sư, yêu cầu cô mua một con búp bê mới cho Chris. Khi Tô Bắc đến thăm con trai, cô biết rằng Chris đã gặp cha mình. Tuy nhiên Lộ Nam không nhận ra Chris. Chris khóc nức nở nói rằng nếu bố không muốn mình thì mình cũng không cần bố. Tô Bắc nhớ lại lúc cô mới biết mình mang thai. Cô đã gọi điện cho Lộ Nam nhưng Lộ Phi Nhi đã nhận cuộc gọi. Lộ Phi Nhi nói rằng anh trai cô đã quên Tô Bắc và mong muốn không bị làm phiền trong tương lai. Tô Bắc thông báo cho Lộ Phi Nhi rằng cô đang mang thai nhưng có thể không giữ được đứa bé. Lộ Phi Nhi lạnh lùng nói rằng anh trai cô nghĩ không thể giữ được đứa bé thì tốt hơn hết. Lộ Phi Nhi thậm chí còn khẳng định hai người không nên có bất kỳ mối quan hệ nào. Tuy nhiên sự thật là vào thời điểm đó Lộ Nam đã gặp một tai nạn xe hơi và hoàn toàn không biết về bất kỳ sự việc nào đang diễn ra. Tô Bắc và Diệp Đình trò chuyện với nhau. Tô Bắc tự hỏi liệu cô có làm sai không? Liệu cô có nên lừa dối con trai rằng bố cậu rất yêu cậu? Diệp Đình trả lời rằng Tô Bắc không làm sai. Chris là một đứa trẻ và cậu bé cần một người cha yêu thương mình.
ngay cả khi tất cả mọi thứ Tô Bắc nói đều không phải là sự thật. Tô Bắc và Diệp Đình quyết định sau khi mọi việc kết thúc họ sẽ đưa Chris ra khỏi đây và không bao giờ quay lại nơi đầy ký ức buồn bã này. Đêm đó khi Tô Bắc trở về nhà, Lộ Nam chăm sóc cô một cách chu đáo. Hai người đã có một đêm tình yêu ngọt ngào. Kết quả là vào ngày hôm sau trong cuộc họp của công ty, Lộ Nam vẫn mê man trong kỷ niệm đêm hôm trước. Đêm đó khi Lộ Nam đi xuống lầu để tìm khăn ướt cho Tô Bắc, cô lén lút mở két sắt và lấy ra hồ sơ về nhãn hiệu thời trang Tăng Lan. Tuy nhiên do Lộ Nam đã trở lại phòng, Tô Bắc phải từ bỏ việc xem tiếp. Ngày hôm sau, Tô Bắc kể cho Diệp Đình về một kỹ thuật nhuộm thiên nhiên từ thực vật tên là nhuộm thấu của Hoán Chăn. Công nghệ này có thể xuất phát từ quá trình sản xuất của gấm phi hương. Nhiều năm trước các công ty lớn muốn có gấm phi hương vì nó là một quá trình sản xuất độc đáo. Dù là quá trình kéo sợi, in hoa, nhuộm hay bất kỳ bước nào khác, mỗi quá trình đều có thể làm cho toàn bộ ngành công nghiệp may mặc ngạc nhiên. Đây cũng là lý do tại sao trước đó Hoán Chăn và Cố Thị đều muốn có nó, nhưng vì chi phí sản xuất của gấm phi hương rất cao, không ai dám mạo hiểm sản xuất. Tô Bắc đã đưa cho Lộ Nam một đề xuất hợp tác với công ty Hy Nhã. Cô nói rằng mặc dù Hy Nhã hiện đang có ý định hợp tác với Cố Thị nhưng Hoán Chăn vẫn có thể cố gắng, bởi vì so với Cố Thị, ưu điểm lớn nhất của Hoán Chăn là công nghệ vải. Vì vậy Tô Bắc dự định bắt đầu từ điểm này. Lộ Nam nói rằng anh cũng đã nghĩ đến điều này. Trước đó anh cũng đã ký một thỏa thuận hợp tác cầm cố công nghệ cốt lõi với một nhà máy sản xuất lụa sang trọng, nhưng sau đó người chịu trách nhiệm nắm giữ công nghệ cốt lõi gặp tai nạn và trở thành người thực vật. Từ đó sự hợp tác giữa hai bên bị ngừng lại. Tô Bắc đến bệnh viện thăm Dì Lan. Khi trò chuyện với Dư Giai, đệ tử của Dì Lan, cô nhắc đến hợp đồng thế chấp mà cô đã ký với Hoán Chăn trước đó. Dư Giai nghe xong dừng lại một chốc và nói rằng mình không biết về sự việc này. Lộ Nam cho Tô Bắc nghỉ một ngày để cô có thể nghỉ ngơi. Ngày hôm sau khi Lộ Nam đi làm, Tô Bắc giả mạo cảnh trước camera giám sát nhà mình và lén vào phòng của Lộ Nam để lấy hợp đồng thế chấp của Sang Lan. Sau khi đọc xong hợp đồng, cô xác định rằng tiền của công ty Hoán Chăn đã được chuyển vào công ty của Dì Lan. Vì vậy cô giao cho Diệp Đình điều tra sổ kế toán của công ty Dì Lan. Giám đốc của công ty Hy Nhã Ami gặp Tô Bắc và hai bên rất vui mừng khi gặp lại nhau. Tô Bắc sử dụng công nghệ nhuộm của Hoán Chăn như một phương tiện đàm phán. Cô so sánh sự ưu nhược giữa công ty của mình và công ty Cố Thị. Ami đồng ý tạm thời dừng việc giao tiếp hợp tác với công ty Cố Thị. Cố Nham đưa Tô Bắc về nhà và tình cờ gặp Chris dưới nhà. Cố Nham biết Tô Bắc có con, nhưng anh rất thoải mái và nói rằng anh không nhìn thấy gì hôm nay. Diệp Đình điều tra công ty Dì Lan và phát hiện ra rằng tiền của Hoán Chăn thực sự đã chuyển vào, nhưng nó đã nhanh chóng được chuyển đi và sổ kế toán sau đó đã bị chỉnh sửa. Đến nỗi trước đây mọi người đều không biết sự tồn tại của mục kế toán này. Tô Mạn Ni với vẻ tức giận tiến lại tố cáo Tô Bắc đã cướp lấy bản quảng cáo đại diện của cô và muốn loại bỏ cô. Tô Bắc phủ nhận và nói rằng cô không coi trọng việc đối phó với Tô Mạn Ni. Tô Mạn Ni tức giận rời đi. Chris gặp Lộ Nam dưới tòa nhà Hoán Chăn. Cậu bé chạy lại và gọi bố. May mắn là Tô Bắc xuất hiện kịp thời và nói rằng đứa trẻ này thuộc về gia đình của chị Diệp Đình. Ngày hôm sau, Chris vẽ lên xe của Lộ Nam ở dưới tòa nhà anh và bị phát hiện khi chụp ảnh sau khi vẽ. Thấy bị phát hiện, cậu bé nhanh chóng chạy trốn. Tô Mạn Ni tổ chức một buổi họp báo tố cáo rằng trong thời gian làm việc tại Hoán Chăn, cô liên tục bị Lộ Nam quấy rối. Cô nghĩ rằng chị gái Tô Bắc trở về nước sẽ giúp cô thoát khỏi sự quấy rối, nhưng cả hai vợ chồng này đều giống như quỷ dữ. Việc bắt nạt cô càng trở nên tồi tệ hơn. Khi Tô Bắc và Lộ Nam thấy tin tức này, họ vội vã trở lại công ty. Trên đường xe của họ đã bị ai đó giở trò khiến hệ thống phanh hỏng. Tô Bắc lái xe để tránh một chiếc xe tải và đâm vào giải phân cách. Lộ Nam bị thương ở đầu trong quá trình bảo vệ Tô Bắc. Lộ Nam được đưa đến bệnh viện. Bác sĩ nói rằng do Lộ Nam từng phẫu thuật não, lần này lại gặp tai nạn xe hơi và bị đập vào đầu nên đã tái phát chấn thương cũ ở não. Hơn nữa nó có khả năng phát triển biến chứng. Tô Bắc chất vấn Vân Phàm về việc phẫu thuật não của Lộ Nam. Vân Phàm buộc phải tiết lộ sự thật. 7 năm trước, vào ngày Tô Bắc đi Ý, Lộ Nam gặp tai nạn và trở thành một người thực vật nằm trên giường bệnh trong 5 năm. Khi tỉnh lại, anh đã mất hết ký ức về Tô Bắc. Lúc này Tô Bắc nhận ra Lộ Nam không liên lạc với mình sau tai nạn do bị mất trí. Tô Bắc và Vân Phàm giả vờ nói rằng Lộ Nam đã đi Mỹ để xử lý một dự án. Mọi công việc của công ty sẽ do Tô Bắc tạm thời đảm nhận. Cổ đông của công ty khi đối diện với Tô Bắc cảm thấy không hài lòng và không tin tưởng, nhưng Tô Bắc quyết định sẽ đích thân xử lý vụ bê bối của Tô Mạn Ni. Khi Lộ Phi Nhi nghe tin về việc Lộ Nam gặp tai nạn và Tô Bắc làm chủ tịch tạm thời, cô đã gọi điện cho Vân Phàm. Vân Phàm nói rằng Lộ Nam đã đi công tác ở Mỹ. Diệp Đình kiểm tra hình ảnh từ camera giám sát ở bãi đỗ xe của Lộ Nam. Tô Bắc phát hiện có người đã làm gì đó với xe của mình. Cô thấy Chris cũng xuất hiện trong video giám sát. Vì vậy cô về nhà và lấy điện thoại của con trai mình. Hóa ra Chris đã chụp được hình của người đã can thiệp vào xe. Chris giấu Tô Bắc đến công ty Cố Thị ứng tuyển làm diễn viên hài kịch dành cho trẻ em. Ban đầu cậu bé đã bị loại, nhưng khi rời đi cậu bé tình cờ gặp Cố Nham. Cố Nham đưa cho cậu bé một hợp đồng ký kết, nhưng Chris cần có người giám hộ ký tên mới có thể ký hợp đồng. Tại bệnh viện, Tô Bắc và Lộ Phi Nhi gặp nhau. Tô Bắc hỏi tại sao ngày xưa khi Lộ Nam bất tỉnh, Lộ Phi Nhi lại nói dối rằng anh đã ghét cô và yêu cầu cô phá thai. Lộ Phi Nhi bỗng chốc thay đổi sắc mặt, cô không còn lại vẻ dịu dàng như trước nữa. Cô trả lời một cách hung dữ rằng mọi chuyện xảy ra chỉ vì cô ghét Tô Bắc. Trước khi Tô Bắc xuất hiện, người mà Lộ Nam yêu thương nhất luôn là cô. Sự hiện diện của Tô Bắc chỉ mang lại đen đủi cho Lộ Nam. Sau khi Tô Bắc và Lộ Phi Nhi rời đi, Chris và cô gia sư xuất hiện. Cậu bé mang theo hợp đồng đến phòng của Lộ Nam, người vẫn đang trong tình trạng hôn mê, và lén đặt dấu tay của anh lên nó. Trong cuộc họp báo của Tô Mạn Ni, cô liên tục vu khống Lộ Nam đã quấy rối cô.
Cô nói rằng 7 năm trước từ khi ký kết với Hoán Chân, Lộ Nam đã lộ ra bản chất giả tạo của mình. Nếu cô không tuân theo thì cô sẽ bị ngăn chặn. Tô Bắc dù là chị gái của cô nhưng không chỉ không giúp đỡ mà còn giúp ích cho kẻ xấu. Lúc này Tô Bắc xuất hiện, cô mang theo một đoạn video. Nội dung video là cảnh tại một khách sạn nơi Tô Mạn Ni đã bỏ thuốc vào đồ uống và cố gắng quyến rũ Lộ Nam. Phóng viên thay đổi điều hướng dư luận. Tô Mạn Ni bất ngờ hạn hán lời. Lúc này Tô Bắc nói rằng cô còn mang theo một món quà lớn khác. Cảnh sát bước vào buổi họp báo nói rằng Tô Mạn Ni có liên quan đến một vụ tai nạn xe cộ và yêu cầu cô hợp tác trong việc điều tra. Tô Mạn Ni bị bắt ngay tại chỗ. Tại bệnh viện, Phi Nhi dẫn bà ngoại tới thăm Lộ Nam. Bà ngoại không thích Tô Bắc. Bà nói rằng mặc dù cô và Lộ Nam chưa ly hôn nhưng cô đã không còn là người của nhà họ Lục từ lâu và bà không nhận ra cô. Bà ngoại còn trách móc Tô Bắc vì suốt những năm cô ở nước ngoài cô chưa bao giờ liên hệ hay quan tâm đến Lộ Nam. Thậm chí khi anh gặp tai nạn Tô Bắc cũng không xuất hiện. Bây giờ Lộ Nam lại hôn mê vì tai nạn xe hơi liên quan đến cô. Vậy mà cô vẫn dám vác mặt tới đây. Vì vậy bà yêu cầu Tô Bắc phải rời phòng bệnh ngay lập tức. Khi bà Lộ và Tô Bắc tranh cãi, Lộ Nam tỉnh dậy nói Tô Bắc không cần đi đâu hết. Rời khỏi bệnh viện, Tô Bắc kể cho Diệp Đình biết về việc mình đã cãi nhau với Lộ Phi Nhi. Hóa ra Lộ Phi Nhi là đứa trẻ được nhà họ Lục nhận nuôi từ viện mồ côi. Có lẽ cô cũng có tình cảm với Lộ Nam. Tại bệnh viện, Lộ Nam thảo luận với Vân Phàm và giả vờ bị chóng mặt để Tô Bắc đến thăm. Khi Tô Bắc đến bệnh viện, cô vừa nhìn đã nhận ra Lộ Nam chỉ đang giả vờ và chế giễu rằng vài ngày nữa anh sẽ không thể di chuyển. Nhận ra mình đã bị phát hiện, Lộ Nam thẳng thừng bày tỏ mong muốn Tô Bắc ở lại bên mình. Cặp đôi Nam Bắc ngồi trong bệnh viện nói chuyện suốt một buổi. Lộ Nam nói rằng Tô Bắc không nên quẹo trái trước chiếc xe tải để đặt mình vào tình thế nguy hiểm. Trong khi Tô Bắc trách móc Lộ Nam vì đã mở dây an toàn và bất chấp mọi nguy hiểm để bảo vệ mình. Lộ Nam trả lời rằng nếu anh không bảo vệ Tô Bắc anh chắc chắn sẽ hối hận. Chris chính thức trở thành người mẫu nhí của cố gia. Một ngày sau khi hoàn thành việc chụp ảnh và nhận lương, cậu bé nhờ cô giáo gia sư dẫn anh đến bệnh viện thăm Lộ Nam. Chris không biết Lộ Nam đã tỉnh dậy, vì vậy cậu bé đã đưa tiền lương mình kiếm được cho anh. Lúc này Lộ Nam tỉnh dậy và nói rằng anh không phải là bố của Chris. Anh không biết đá bóng và chắc chắn cũng không biết nâng cậu bé lên cao. Lúc này Tô Bắc và Diệp Đình bước vào nhanh chóng đưa Chris đi. Khi Lộ Nam ra viện trở về nhà, anh thấy bà ngoại đang chuẩn bị bảo người giúp việc thu dọn đồ của Tô Bắc để ném đi. Lộ Nam gấp rút can ngăn. Anh khẳng định anh chắc chắn sẽ đưa Tô Bắc về nhà. Và nếu bà không muốn gặp Tô Bắc, cứ cố ý muốn cô ấy đi thì anh cũng sẽ rời đi. Dù vậy bà nội vẫn muốn đuổi Tô Bắc ra khỏi nhà. Lúc này Lộ Nam dùng chiêu thức giả vờ đau đầu. Anh nói rằng nếu cô ấy đi thì việc hợp tác giữa Hoán Chân và Hy Nhã sẽ do chính anh phải tự quản lý. Bà nội thấy cháu trai mình không khỏe đành tạm thời từ bỏ ý định đuổi Tô Bắc. Ở phòng khách, Lộ Phi Nhi và Tô Bắc trò chuyện. Lộ Phi Nhi nói rằng một khi bà nội đã nói rõ ý định Tô Bắc không nên lưu luyến. Tô Bắc biết rằng Lộ Phi Nhi đã quyết tâm chấm dứt mối quan hệ với cô nên thẳng thắn nói rằng Lộ Nam rất yêu cô. Khi sức khỏe của Lộ Nam hồi phục, anh trở lại công ty làm việc. Tô Bắc thông báo cho anh rằng Ami đã báo tin hiện có nhiều người muốn hợp tác với Hoán Chân và Hy Nhã. Nếu công nghệ nhuộm có thể đạt được những đột phá vào lúc này, thì trong tương lai ngay cả khi cố gia sẵn lòng giảm giá, cơ hội hợp tác giữa Hoán Chân và Hy Nhã vẫn sẽ lớn hơn. Vì vậy bây giờ việc quan trọng là phải tìm Gấm Phi Hương. Tuy nhiên kể từ khi dì Lan gặp sự cố, Gấm Phi Hương cũng biến mất. Tối đó Tô Bắc hẹn ăn tối với Cố Nham. Lộ Nam ghen tị nên cũng đến nhà hàng. Cả Lộ Nam và Cố Nham đều ghen tị vì Tô Bắc. Ngày hôm sau tại công ty, Vân Phàm cho Lộ Nam xem video đám cưới của anh với Tô Bắc từ năm xưa. Lộ Nam đột nhiên cảm thấy chóng mặt, dường như anh nhớ lại một số hình ảnh từ quá khứ. Vân Phàm cho rằng không thể truy cứu quá khứ. Hơn nữa Lộ Nam đã mất đi Tô Bắc suốt 7 năm. 7 năm này không thể lấy lại. Tốt hơn hết là nắm bắt hiện tại và cố gắng theo đuổi Tô Bắc một lần nữa. Lộ Nam yêu cầu Vân Phàm viết một kế hoạch để theo đuổi Tô Bắc lại từ đầu và Vân Phàm đồng ý. Tối đó theo kế hoạch, Lộ Nam giả vờ bị sốt và tỏ ra yếu đuối trước mặt Tô Bắc. Tô Bắc phát hiện túi nước nóng anh giấu và ngay lập tức nhận ra trò chơi mà Lộ Nam đang chơi. Sáng hôm sau, Lộ Nam tỏ ra nuông chiều Tô Bắc bằng cách rán trứng và lau miệng cho cô. Thật là tình cảm quá đi. Buổi sáng khi cặp đôi Nam Bắc chuẩn bị hôn nhau, chuông nhà vang lên. Lộ Nam mở cửa với vẻ không vui và người đến chính là Chris. Cậu bé muốn Lộ Nam đi xem trận bóng đá vào cuối tuần với tư cách là một người cha. Chris đe dọa rằng nếu Lộ Nam không đi cùng cậu bé sẽ quấy rối Tô Bắc vào cuối tuần. Lộ Nam đành phải đồng ý tới sân bóng vào cuối tuần. Nhờ vào kỹ năng đá bóng kém cỏi của Lộ Nam, cha con nhà họ Lộ đã bị mọi người cười nhạo. Cả hai trở về nhà với khuôn mặt bỏng rát và bẩn thỉu. Trên đường về, Chris than phiền rằng Lộ Nam không giỏi trong bất kỳ lĩnh vực nào, thậm chí còn không bằng Cố Nham. Ít nhất thì chú Cố còn có vẻ đẹp trai và giới thiệu công việc người mẫu cho cậu bé, còn Lộ Nam cần phải tự kiếm tiền nuôi. Khi về nhà, Lộ Nam kể cho Tô Bắc và Diệp Đình về việc Chris làm người mẫu. Tô Bắc giả vờ nói rằng nếu đứa trẻ mà cô từng sảy thai còn sống thì bây giờ nó sẽ cùng tuổi với Chris. Cô luôn coi Chris như con ruột của mình. Cậu bé thiếu tình thương từ cha nên cô hy vọng Lộ Nam có thể thân thiện hơn với cậu bé hơn. Nghe xong Lộ Nam đồng ý. Ở bãi đỗ xe ngầm, Trương Nguyên gặp một người đàn ông. Người đàn ông đó đưa cho anh một số tiền lớn và thông báo nhiệm vụ tiếp theo. Trương Nguyên nói rằng nếu những việc anh đã làm tại Hoán Chân bị lộ, Lộ Nam chắc chắn sẽ không tha cho anh. Người đàn ông đó nói nếu anh không làm theo thì ông chủ cũng sẽ không tha cho anh. Trương Nguyên nói rằng bây giờ anh chỉ muốn sống một cuộc sống yên bình, nhưng cuối cùng anh vẫn đồng ý. Vào ngày sinh nhật của bà nội, Lộ Nam không muốn Tô Bắc mặc váy dự tiệc vì nó quá hở hang. Vì vậy anh chọn cho cô một bộ đồ thể thao. Tại bữa tiệc, ngay khi Tô Bắc đến, cô đã nhận được ánh mắt không thân thiện từ bà nội.
Trương Nguyên cùng bạn gái mới Kiều Kiều cũng đến dự tiệc. Lộ Nam không thích Trương Nguyên. Khi Tô Bắc nghe tên Kiều Kiều, cô có vẻ như đang suy nghĩ về điều gì đó. Khi Tô Bắc và Lộ Nam tạm thời rời khỏi bàn tiệc, Lộ Phi Nhi đã kể cho bà nội việc Tô Bắc đã phá thai cách đây 7 năm một cách thổi phồng. Bà nội tức giận ngay lập tức. Khi cặp đôi trở lại bàn tiệc, bà lập tức trút giận lên Tô Bắc. Trong lúc khẩn cấp, Lộ Nam nói rằng Tô Bắc đang mang thai con của họ. Bà nội ngay lập tức thay đổi thái độ và nhắc nhở phải chăm sóc Tô Bắc thật tốt. Giữa bữa tiệc, Tô Bắc ra ngoài để gọi điện cho Diệp Đình, nói rằng cô đã điều tra và biết rằng trước khi dì Lan gặp sự cố, bà đã gửi gấm phi hương ở một nơi nào đó, nhưng sau sự cố vật phẩm đã bị một người lấy đi. Diệp Đình nói rằng hiện tại không dễ để điều tra người đã lấy gấm phi hương. Tô Bắc yêu cầu cô điều tra về Kiều Kiều, bạn gái mới của Trương Nguyên. Tuy nhiên cuộc trò chuyện này đã bị Lộ Phi Nhi nghe trọn. Trở về nhà, Lộ Phi Nhi lấy gấm phi hương ra khỏi tủ. Hóa ra sau khi dì Lan gửi gấm phi hương, bà đã thông báo cho Lộ Nam về địa chỉ lưu trữ. Vô tình lúc đó điện thoại không ở trong tay Lộ Nam và Lộ Phi Nhi đã xem tin nhắn này. Sau khi xóa tin nhắn, cô đã lấy đi gấm phi hương. Tô Bắc trách móc Lộ Nam đã nói dối về việc cô mang thai. Lộ Nam thì nói rằng họ có thể sinh một đứa trẻ. Anh nói rằng cậu bé Chris luôn nói láo và không chân thành. Con của người khác sau cùng vẫn không bằng con mình. Nghe điều này, Tô Bắc càng tức giận hơn. Cô không nghĩ rằng Lộ Nam lại không thích Chris đến như vậy. Vì vậy vào buổi tối, cô đã đuổi Lộ Nam ra khỏi phòng ngủ. Lộ Nam không vui, hẹn Vân Phàm ra ngoài để tập võ. Sau khi tập luyện và thư giãn, Lộ Nam quyết định tin tưởng Tô Bắc mà không cần điều kiện và yêu cầu. Ngày hôm sau, Vân Phàm hãy tới gỡ bỏ hệ thống camera giám sát trong nhà. Anh đã làm một bản thỏa thuận ly hôn. Nếu trong tương lai hai người có kết hôn thì Tô Bắc sẽ sở hữu 99,9% cổ phần của Hoán Trăn, còn 0,1% còn lại là cơ hội để anh chinh phục cô một lần nữa. Lộ Nam đã ký vào bản thỏa thuận. Nếu trong tương lai anh có lỗi gì với Tô Bắc, cô có thể ký vào bất cứ lúc nào. Mặt khác, Lộ Phi Nhi đã thuê người để điều tra về hoạt động của Tô Bắc sau khi cô trở về nước. Cố Nham hẹn Tô Bắc ăn cơm cùng. Vì lý do này, Tô Bắc đã từ chối lời mời của Lộ Nam. Tại bữa tiệc, Cố Nham đề cập đến Chris. Biết rằng Lộ Nam hiện tại vẫn chưa biết thân phận thật sự của Chris, anh hứa sẽ giữ bí mật cho Tô Bắc. Cố Nham cảm thấy Tô Bắc một mình chăm sóc con trẻ thật không dễ dàng. Cố Nham nghĩ về quá khứ của mình. Nếu mẹ anh có một nửa trách nhiệm như Tô Bắc thì anh sẽ không bị vứt vào nhà trẻ. Bây giờ cũng sẽ không phải chịu đựng bao nhiêu sỉ nhục vì là con nuôi. Tô Bắc an ủi anh rằng mọi chuyện đã qua, tương lai chắc chắn sẽ tốt đẹp hơn. Vân Phàm phát hiện ra rằng Trương Nguyên và Cố Thừa Trạch đã có giao dịch với nhau. Số tiền 8 triệu nhân dân tệ mà Trương Nguyên đã sử dụng để bù đắp khoản lỗ có nguồn gốc không rõ, có thể liên quan đến Cố Thừa Trạch. Bây giờ Cố Thừa Trạch lại hẹn Lộ Nam để nghiên cứu việc hợp tác giữa ba bên Cố gia, Hoán Trăn và Hy Nhã. Lộ Nam mệt mỏi với những trở ngại trong công việc tại Cố gia và cuộc sống cá nhân, những chuyện liên quan đến việc cưa cẩm vợ mình. Vân Phàm khuyên anh nếu muốn giành lại vợ thì phải kiên nhẫn, không được quá vội vàng. Để làm hài lòng Tô Bắc, Lộ Nam gửi Vân Phàm mua một số đồ chơi trẻ em cho Chris. Tại bữa tiệc, Cố Thừa Trạch nói rằng mặc dù bây giờ Hy Nhã có ý định hợp tác với Hoán Trăn nhưng mọi chuyện đều khó đoán. Cho đến khi ký kết cuối cùng thì mọi thứ đều có thể xảy ra. Hiện tại Cố thị có tỷ lệ chiếm giữ thị trường rất cao. Nếu Hy Nhã muốn tiến vào thị trường đại lục vẫn phải dựa vào nguồn lực của mình. Công nghệ nhuộm của Hoán Trăn nên được chuyển cho Cố thị để đảm bảo lợi nhuận ổn định. Lộ Nam ban đầu nghĩ rằng Cố Thừa Trạch mời mình đến để nghiêm túc thảo luận về việc hợp tác giữa ba bên, nhưng không ngờ mục đích cuối cùng lại là khuyên bảo Hoán Trăn rút lui. Anh từ chối rất nghiêm túc. Đề nghị chuyển giao công nghệ nhuộm của Cố Thừa Trạch rất là buồn cười. Cố Thừa Trạch và Lộ Nam bắt đầu cãi nhau và chân của Tô Bắc bị thương. Vân Phàm đến nhà của Diệp Đình để tặng quà cho Chris, nhưng khi đi nhầm phòng vệ sinh, anh đã thấy một kế hoạch của Tô Bắc liên quan đến dì Lan, Hoán Trăn và công nghệ nhuộm trên tường. Mặc dù chỉ là một cái nhìn nhanh nhưng anh đã nhận ra có điều gì đó không bình thường. Trên đường về, anh gấp rút yêu cầu điều tra về Tô Bắc. Khi cặp đôi Nam Bắc trở về nhà, Lộ Nam chăm sóc vết thương cho Tô Bắc. Giữa lúc họ đang thân mật, Lộ Phi Nhi và bà Lộ đến. Bà ngoại trách móc Lộ Nam vì hấp tấp, chỉ mới 3 tháng mà đã không kiên nhẫn. Bà đề xuất muốn chuyển đến sống cùng để chăm sóc. Tô Bắc, Lộ Nam nhanh chóng từ chối. Thấy Tô Bắc vẫn mặc bộ đồ vest chật nịt, bà ngoại lại nói rằng việc mặc như thế không tốt cho sự phát triển của thai nhi trong bụng. Bà nhanh chóng yêu cầu Lộ Phi Nhi lên lầu tìm một bộ đồ rộng thùng thình cho Tô Bắc. Khi lên lầu lấy đồ, Lộ Phi Nhi đã giấu tài liệu về công nghệ nhuộm vào tủ của Lộ Nam. Ngày hôm sau, Cố gia mời mẫu chính Hoán Trăn Lưu Thiến Doanh tham gia trình diễn cuối cùng và Tô Bắc đã đồng ý. Ngày diễn, Lộ Phi Nhi cũng theo Tô Bắc đến hiện trường. Là một siêu mẫu được Tô Bắc đào tạo từ đầu, Lưu Thiến Doanh đã không làm ai thất vọng. Cô khiến khán giả liên tục phải thán phục. Sau trình diễn cuối cùng ở hậu trường, Lưu Thiến Doanh đã thay vào bộ đồ chính của mùa này. Nhà thiết kế cũng đã khen ngợi rằng không hổ là siêu mẫu được Tô Bắc đào tạo, phong cách thực sự nổi bật. Chiếc áo của mình khi mặc lên người Lưu Thiến Doanh thực sự tỏa sáng. Tuy nhiên ngay trước khi ra sân khấu, do sự bận rộn của nhân viên hậu trường, váy của Lưu Thiến Doanh bị ai đó dẫm lên và rách một lỗ lớn. Nhà thiết kế cảm thấy rất tức giận khi thấy bộ trang phục mình thiết kế cẩn thận bị rách. Anh đe dọa rằng Lưu Thiến Doanh sẽ không bao giờ được xuất hiện trên sàn diễn trong cả cuộc đời mình. Khi nghe tin này, Tô Bắc nhanh chóng đến phía sau sân khấu để xử lý. Nhận ra rằng việc trang phục bị rách chắc chắn là có người cố tình gây rối. Lúc này việc quan trọng nhất không phải là tìm ra thủ phạm mà là sửa chữa trang phục để hoàn thành màn trình diễn. Tô Bắc đề xuất với nhà thiết kế nên sửa trang phục ngay lập tức, nhưng nhà thiết kế nghĩ rằng họ không thể hoàn thành trước khi lên sân khấu. Không còn cách nào khác, Tô Bắc đành tự tay làm. Mọi người đều không ngờ rằng người quản lý hàng đầu Tô Bắc lại có tài năng và khả năng đáng kinh ngạc trong thiết kế. Trang phục chính thức sau khi được cô chỉnh sửa đã nhận được nhiều lời khen ngợi.
Sau khi màn trình diễn kết thúc, Cố Nham đến phía sau sân khấu và xin lỗi Tô Bắc. Anh mới biết rằng sự cố rách trang phục này hóa ra là do Cố Thừa Trạch sắp đặt. Khi thấy nhân viên đang đẩy móc treo quần áo đi ngang qua, cô cố tình làm móc treo đâm thẳng vào Tô Bắc. Cố Nham đã nhanh chóng chạy đến để bảo vệ, nhưng Tô Bắc vẫn bị thương và gấp rút được đưa đến bệnh viện. Khi nghe tin, bà nội đã vội vã đến bệnh viện. Khi nghe bác sĩ nói Tô Bắc không sao và cũng không mang thai, bà nội trở nên rất tức giận. Thái độ với Tô Bắc lập tức trở nên chua xót và không hài lòng như ban đầu. Lộ Nam đã đến kịp thời và nói rằng ý tưởng giả vờ mang thai là ý kiến của anh. Bà Lộ bị giận đến mức ngất xỉu. Ở bệnh viện, Cố Nham tìm đến Lộ Phi Nhi và nói rằng cô thực sự rất giỏi trong việc sử dụng mánh khóe. Hóa ra Lộ Phi Nhi tên thật là Vương Anh. Cô đã từng sống cùng Cố Nham trong một nhà trẻ mồ côi. Khi còn nhỏ, Lộ Phi Nhi đã rất là danh mãnh. Cô luôn tìm cách làm vui lòng người lớn. Lộ Phi Nhi khẳng định mình không phải là Vương Anh và Cố Nham đã nhận nhầm người. Đối mặt với sự trách móc từ anh trai mình, Lộ Phi Nhi lại giả vờ là một người đáng thương. Lộ Phi Nhi nói rằng cô không cố ý hại chị dâu. Lộ Nam thì nói rằng Lộ Phi Nhi nên đi nước ngoài để sống cuộc sống của mình. Sau đó anh kéo tay Lộ Phi Nhi ra khỏi tay mình và rời đi mà không nhìn lại. Tô Bắc đang chuẩn bị tham gia một buổi phỏng vấn trực tiếp. Lộ Phi Nhi cố ý đề cập về câu chuyện của cuốn album ảnh cũ trước mặt bà nội. Bà nội yêu cầu Tô Bắc phải mang album ảnh đến bệnh viện ngay lập tức. Tô Bắc không còn cách nào khác đành phải đồng ý. Khi tìm kiếm album ảnh, cô đã phát hiện chiếc khăn trải bàn trang trí nghệ thuật mà Lộ Phi Nhi đã lén lút đặt vào. Kết hợp với các bằng chứng mà cô đã tìm thấy trước đó, tất cả các dấu hiệu đều chỉ đến Lộ Nam. Mặc dù Tô Bắc không muốn tin nhưng sự thật đã là như vậy. Đúng lúc đang thảo luận với Diệp Đình, tin từ bệnh viện cho biết dì Lan đang trong tình trạng nguy kịch. Đối mặt với thông báo tình trạng nguy kịch, ngoài sự buồn bã, Tô Bắc còn rất tức giận. Dì Lan đã coi cô như con gái ruột, bây giờ bà lại đang nguy kịch vì những gì Lộ Nam đã làm. Tô Bắc quyết định sẽ tiết lộ những hành động trong quá khứ của Lộ Nam trong buổi phát sóng trực tiếp. Trong lúc phát sóng, may mắn thay, Diệp Đình đã kịp thời tìm ra một điểm đáng ngờ. Cô phát hiện một người từ sự cố ở nhà máy của dì Lan trước đây giờ đây là người dưới quyền của Cố Thừa Trạch. Có lẽ tất cả những chuyện này đều có liên quan đến Cố gia và Lộ Nam rất có thể đã bị oan. Lúc này Lộ Nam người đã chuẩn bị một món quà đặc biệt cho Tô Bắc tại khách sạn, nhận được thông tin rằng Tô Bắc vẫn luôn điều tra nguyên nhân vụ việc của dì Lan và cô nghĩ rằng Lộ Nam chính là hung thủ. Mục tiêu của cô khi trở về nước là để phá hủy Lộ Nam và phá hủy Hoán Trăn. Bỗng nhiên tình yêu và niềm đam mê mà Lộ Nam dành cho Tô Bắc đã biến mất. Nhận ra tất cả những gì anh đã làm cho cô, trong mắt Tô Bắc dường như không đáng giá bao nhiêu. Tô Bắc đến để giải thích nhưng mọi nỗ lực đều vô ích. Lộ Nam không chịu nghe lời nào cả. Lộ Nam không vui vì chuyện của Tô Bắc. Khi làm việc ở văn phòng, anh đã tức giận la mắng cấp dưới. Vân Phàm mang đến một báo cáo điều tra. Anh thông báo với Lộ Nam rằng Trương Nguyên và trợ lý của Cố Thừa Trạch đã liên tục có liên lạc. Số tiền ông đã trả trước đó để bù đắp cho khoản lỗ của công ty là một phần của số tiền cầm cố từ Gấm Phi Hương. Số tiền cầm cố của Hoán Trăn năm xưa sau khi được chuyển vào tài khoản công ty Sang Lan đã được chuyển cho một người tên là Kiều Ngọc Phượng, và người này bây giờ chính là bạn gái của Trương Nguyên là Kiều Kiều. Trước khi phát sóng trực tiếp vài ngày, Tô Bắc đã nhận được thông tin này. Cộng với việc dì Lan bị bệnh nặng nên Tô Bắc đã quyết định tiết lộ những gì cô cho rằng là bộ mặt thật của Lộ Nam trên sóng trực tiếp. Vân Phàm nói rằng anh không có ý muốn giải thích cho Tô Bắc, chỉ mong Lộ Nam có thể bình tĩnh lại và suy nghĩ xem liệu có ai đó cố tình tạo ra sự hiểu lầm giữa anh và Tô Bắc không. Lộ Nam yêu cầu Vân Phàm nhanh chóng tìm ra Trương Nguyên và làm rõ sự thật. Diệp Đình và Vân Phàm đã cùng nhau bắt giữ Trương Nguyên. Trương Nguyên thừa nhận rằng anh thực sự đã làm việc theo chỉ đạo của Cố Thừa Trạch và Kiều Kiều có quan hệ họ hàng với trợ lý của Cố Thừa Trạch. Sau đó Trương Nguyên đã được giao cho cảnh sát. Lúc này Lộ Nam bỗng nhiên bị chóng mặt. Bác sĩ thông báo cho anh rằng khối máu trong đầu do tai nạn xe đã di chuyển vị trí, hiện tại rất nguy hiểm và cần phải phẫu thuật ngay. Nếu bỏ lỡ cơ hội có thể dẫn đến mù lòa. Nhưng Lộ Nam từ chối phẫu thuật ngay lúc đó. Vân Phàm tìm đến Tô Bắc và đưa cho cô một chiếc USB chứa video của Lộ Nam. Trong video, Lộ Nam tỏ tình với Tô Bắc khi anh đang trang trí khách sạn với tâm trạng rất vui vẻ vài ngày trước. Vân Phàm nói rằng tình trạng hiện tại của Lộ Nam rất xấu. Nếu Tô Bắc không thể đem lại tình yêu thật sự cho anh thì xin cô hãy rời xa anh. Tô Bắc rất buồn bã. Ami cũng đã trở về Nam Hy. Cô thông báo cho Lộ Nam và Cố Thừa Trạch rằng cả hai bên đều có lợi thế nhất định. Kỹ thuật nhuộm của Hoán Trăn vẫn chưa thực sự chín mùi nhưng công ty vẫn rất quan tâm. Còn Cố thị có tỷ lệ chiếm lĩnh thị trường rất cao nhưng trong việc phân chia lợi ích họ lại đặt ra yêu cầu khá khắt khe đối với Hy Nhã. Vì vậy họ quyết định tổ chức một cuộc thi thiết kế giữa Hoán Trăn và Cố thị để đánh giá khả năng thiết kế trang phục của cả hai bên. Người giỏi sẽ giành chiến thắng. Tô Bắc gặp Cố Nham và nói rằng cô đã làm sai điều gì đó và bây giờ không biết phải làm sao. Cố Nham nói khi không biết phải làm gì thì hãy nghe theo trái tim mình, vì trái tim sẽ không bao giờ lừa dối chính mình. Tô Bắc khen ngợi Cố Nham nhìn nhận vấn đề rất sáng suốt. Cô nhờ anh giúp cô tìm hiểu về Cố Thừa Trạch và những điều người khác không biết. Nếu anh đồng ý giúp đỡ cô sẽ nợ anh một ân huệ. Hai bên nhanh chóng đạt được thỏa thuận. Cố thị có đội ngũ nhà thiết kế hàng đầu quốc gia. Còn ở phía Hoán Trăn, Lộ Nam từ chối ý tưởng thiết kế của Tô Bắc và cũng không cho cô tham gia cuộc thi lần này. Kết quả là Hoán Trăn đã thua trắng trợn ở ván đấu đầu tiên. Đêm đó Tô Bắc tìm đến Lộ Nam nói rằng nếu không thay đổi ý tưởng thiết kế kịp thời, Hoán Trăn chắc chắn sẽ thua cuộc. Cô hy vọng anh có thể cho cô một cơ hội tham gia vào việc lập kế hoạch thiết kế. Hơn nữa cô sẵn lòng đặt sự nghiệp và hôn nhân của mình làm bảo đảm. Nếu không thể giành được hợp tác với Hy Nhã, cô sẽ ra đi không mang theo bất cứ thứ gì. Sau đó từ chức tại công ty và không bao giờ xuất hiện trước mặt Lộ Nam nữa. Cô lấy ra một bản hợp đồng đã ký. Lộ Nam nhanh chóng ký tên lên đó.
Tô Bắc chính thức tham gia vào cuộc thi thiết kế trang phục của Hoán Trăn. Cô làm việc cật lực thường xuyên thức đêm. Chris mặc dù còn nhỏ nhưng rất hiểu chuyện. Cậu bé đã cảm nhận được không khí căng thẳng giữa cha mẹ mình. Vì vậy một đêm nọ cậu bé hỏi Tô Bắc liệu cô có muốn ly hôn với bố cậu không. Tô Bắc nói rằng cô đã làm sai điều gì đó khiến bố cậu không vui và có lẽ khó có thể tha thứ cho cô. Chris vô tư nói rằng Tô Bắc là người tốt nhất trên thế giới. Nếu có lỗi lầm chắc chắn phải là do bố cậu. Không ngoài dự đoán, dưới sự chỉ đạo của Tô Bắc, Hoán Trăn đã giành chiến thắng trong 2 ván đấu tiếp theo. Hy Nhã chính thức hợp tác với Hoán Trăn. Tại hiện trường, Cố Thừa Trạch vỡ mộng và tức giận đập ghế rồi ra về. Tuy nhiên ngày hôm sau khi Hy Nhã và Hoán Trăn chính thức hợp tác, có tin đồn cho rằng Tô Bắc, một trong những tổng giám đốc của Hoán Trăn, đã sao chép tác phẩm của nhà vô địch Triệu Nhụy trong một cuộc thi thiết kế 7 năm trước. Sau sự kiện đó, Tô Bắc đã sử dụng sức mạnh của gia đình chồng để cùng các nhóm lợi ích áp đặt và đẩy Triệu Nhụy tới bước đường cùng. Cổng công ty Hoán Trăn ngay lập tức bị bao vây bởi các phóng viên. Trong cuộc họp hội đồng quản trị của Hoán Trăn, các lãnh đạo cấp cao cho rằng việc hợp tác với Hy Nhã vô cùng quan trọng. Họ yêu cầu Tô Bắc từ chức để giữ gìn danh tiếng của Hoán Trăn. Lộ Nam thì cho rằng nguyên nhân công ty có thể đạt được hợp đồng với Hy Nhã chính là nhờ vào sự cống hiến và nỗ lực của Tô Bắc. Thân là một người chồng cả về lý lẽ và cảm xúc, anh đều không thể sa thải Tô Bắc. Lúc này Hy Nhã do sự việc bê bối với Tô Bắc cũng đang xem xét việc chấm dứt hợp tác với Hoán Trăn. Tô Bắc đưa cho Lộ Nam một bản hợp đồng ly hôn đã ký tên. Cô nghĩ rằng mặc dù bê bối hiện tại đã được kiểm soát nhưng bất cứ lúc nào cũng có nguy cơ trở nên nghiêm trọng hơn. Hiện tại chỉ khi hai người ly hôn và đẩy trách nhiệm cho cô mới có thể giảm thiểu thiệt hại cho Hoán Trăn. Sau khi Lộ Nam từ chối ký tên, anh hồi tưởng về 7 năm trước khi Tô Bắc cũng để lại cho anh một bản hợp đồng ly hôn đã ký và rồi biến mất. Anh bỗng dưng đau đầu và ngất đi. Tô Bắc nói với Diệp Đình rằng cô đã nhận ra tình cảm của mình. Cô vẫn rất yêu Lộ Nam. Diệp Đình khuyên Tô Bắc nên giữ lấy anh một lần. Chris cũng nói rằng cậu bé sẽ giúp đỡ mẹ. Ngày hôm sau khi Lộ Nam xuất viện về nhà, Chris đã đến trước cửa nhà. Cậu bé cho Lộ Nam biết địa chỉ nơi Tô Bắc đi hẹn hò. Mặc dù Lộ Nam nói rằng điều đó không liên quan gì đến anh nhưng anh vẫn đứng lên và đến nhà hàng. Nhưng khi tìm thấy Tô Bắc, cô lại nói rằng đối tác hẹn hò của mình chính là Lộ Nam. Cô đã chờ anh suốt cả một buổi. Tô Bắc thổ lộ tình cảm với Lộ Nam. Cô thừa nhận rằng cô từng lừa dối anh vì hiểu lầm và lần bê bối này cô muốn ly hôn để bảo vệ Hoán Trăn. Tuy nhiên khi cô quyết định rời đi, cô lại rất lưu luyến và nhận ra tình cảm của mình dành cho Lộ Nam. Tô Bắc hy vọng Lộ Nam sẽ cho cô một cơ hội để bắt đầu lại từ đầu. Lộ Nam vẫn cố tỏ ra là mạnh mẽ. Mặc dù trong lòng rất vui mừng nhưng bên ngoài anh vẫn giả vờ lạnh lùng. Hoán Trăn đã nhượng bộ về lợi ích cho Hy Nhã, mong muốn Hy Nhã có thể tạm thời duy trì sự hợp tác giữa hai bên. Ami trực tiếp liên hệ với trụ sở chính giúp Hoán Trăn có được 1 tuần để giải quyết bê bối. Nếu trong vòng 1 tuần Tô Bắc không thể tự chứng minh mình vô tội, họ sẽ phải chấm dứt sự hợp tác giữa hai bên. Tô Bắc nấu bữa sáng cho Lộ Nam. Lộ Nam giả vờ đuổi Tô Bắc đi và sau đó ngồi xuống bàn ăn thưởng thức bữa ăn. Mặc dù không ngon nhưng anh vẫn cố ăn hết. Cố Thừa Trạch hẹn bạn bè tại quán karaoke nhưng không ngờ bố anh gọi điện và trách móc vì anh đã sử dụng tiền của công ty và mất hết. Cố Thừa Trạch quay lại và hỏi Cố Nham liệu anh có tiết lộ tin tức. Cố Nham lập tức phủ nhận. Sau đó Cố Nham tìm đến Tô Bắc giao cho cô bằng chứng về việc Cố Thừa Trạch sử dụng tiền của công ty và lừa dối thương hiệu Sang Lan trong quá khứ. Tô Bắc lập tức nộp chúng cho cảnh sát. Chính vì vậy Cố Thừa Trạch bị cảnh sát bắt giữ. Ngày hôm sau ở dưới tòa nhà của Hoán Trăn, một người đàn ông tự nhận là cha của Triệu Nhụy la lối. Bất ngờ cha của Triệu Nhụy không nói hai lời mà đã vung gậy đánh người. Lộ Nam đã bảo vệ Tô Bắc và chịu cú đánh thay cô. Năm đó Tô Bắc đại diện cho Hoán Trăn còn Triệu Nhụy đại diện cho Cố Thị cùng tham gia một cuộc thi thiết kế. Cả hai may mắn cùng nhau bước vào vòng chung kết. Tuy nhiên tại đêm chung kết, hai bức tranh tham gia của họ lại giống hệt nhau. Ban tổ chức yêu cầu cả hai cung cấp bằng chứng chứng minh họ không sao chép. Tô Bắc đã giữ lại toàn bộ bản nháp và bản cuối. Điều này chứng tỏ Triệu Nhụy mới là người đã sao chép. Thế nhưng cuối cùng cô ấy lại chọn cách tự mình đi tìm đường xuống chầu Diêm Vương. Mọi người đều tin rằng cô ấy làm như vậy để chứng minh sự trong sạch của mình. Vì vậy dư luận đã nhanh chóng thay đổi. Mọi người tin rằng Tô Bắc đã sao chép và gây áp lực khiến Triệu Nhụy làm như vậy. Vân Phàm báo tin người vô địch cuộc thi thiết kế 7 năm trước, Tôn Vũ Lâm và Triệu Nhụy cùng thuộc một nhóm. Khi Tô Bắc và Triệu Nhụy bị loại khỏi cuộc thi vì sự cố sao chép, danh hiệu vô địch nghiễm nhiên thuộc về Tôn Vũ Lâm. Nhưng điều kỳ lạ là sau khi giành chức vô địch và có nhiều cơ hội hơn, Tôn Vũ Lâm lại chọn rời khỏi làng thời trang và mở một nhà hàng. Sau khi biết tin, Lộ Nam đã tới tìm Tôn Vũ Lâm. Người này biết sự thật về sự cố sao chép năm đó nhưng lại không muốn nói ra. Lộ Nam đã lên kế hoạch để khiến anh ta cảm nhận được cảm giác bị hiểu lầm mà không thể biện hộ. Tôn Vũ Lâm tự ngẫm nghĩ và yêu cầu Lộ Nam cho mình thêm thời gian để suy nghĩ. Tô Bắc biết Lộ Nam giúp mình tìm nhân chứng, cảm thấy rất xúc động. Cuối cùng hai vợ chồng cũng đã hòa thuận. Hoán Trăn tổ chức một buổi họp báo nói về vụ sao chép của Tô Bắc. Trước sự truy cứu nhiệt tình của các phóng viên, Tô Bắc không biết phải trả lời sao. Đúng lúc này Tôn Vũ Lâm và cha của Triệu Nhụy xuất hiện tại hiện trường. Trước hết cha của Triệu Nhụy cúi đầu xin lỗi Tô Bắc. Sau đó ông cho biết bản thân đã tìm hiểu rõ sự thật. Người sao chép thực sự không phải là Tô Bắc mà là con gái của ông Triệu Nhụy. 7 năm trước khi Triệu Nhụy tham gia cuộc thi, cha của Triệu Nhụy bỗng nhiên ốm nặng. Tuy nhiên nhà họ Triệu không thể trả tiền thuốc trong một thời gian ngắn. Lúc này một người đến và đưa bản thiết kế của Tô Bắc cho Triệu Nhụy. Người đó nói rằng nếu Triệu Nhụy sao chép bản thiết kế của Tô Bắc thì họ sẽ trả tiền thuốc. Sau đó cha của Triệu Nhụy lấy ra một cuốn sổ ghi chép tên của tất cả những ai đã từng ủng hộ họ. Trong danh sách đó 3 chữ Lộ Phi Nhi là cái tên nổi bật nhất bởi cô ủng hộ nhiều tiền nhất. Còn Tôn Vũ Lâm thì đã lấy ra bản thảo của Triệu Nhụy từ cuộc thi chung kết mà anh đã giữ suốt nhiều năm.
Trước khi cuộc thi chung kết diễn ra, Triệu Nhụy không thể thiết kế ra một sản phẩm tốt hơn của Tô Bắc. Thêm vào đó là tình trạng sức khỏe nghiêm trọng của cha cô. Nhờ có sự cám dỗ của tiền bạc, cô đã quyết định sao chép bản thảo của Tô Bắc. Trong văn phòng, Cố Nham nhớ lại những gì đã xảy ra. Lúc đó Triệu Nhụy đã bị kết tội sao chép. Sau khi mọi chuyện bị phanh phui, Cố Nham đã tìm đến cô. Anh yêu cầu cô hoặc là bồi thường cho những thiệt hại mà gia đình nhà họ Cố phải chịu, hoặc tìm ra bằng chứng chứng minh cô không sao chép. Anh còn nói rằng công chúng chỉ cảm thông cho người yếu đuối. Sau đó Triệu Nhụy tự tìm đường lên bàn thờ ngồi ngắm gà hỏa thân. Lộ Nam đã tìm đến Lộ Phi Nhi để đối chất về việc này. Lộ Phi Nhi thừa nhận rằng cô đã thao túng sự kiện sao chép của Tô Bắc, và cô còn nói rằng tất cả những gì cô đã làm đều chỉ vì muốn có được Lộ Nam. Lộ Nam tin rằng Lộ Phi Nhi đã hết nước cứu, thế nên anh đã nói với cô rằng hoặc là cô nên rời khỏi nước này hoặc là cắt đứt mối quan hệ anh em với anh. Nghe đến đây, Lộ Phi Nhi rất tức giận. Cuối cùng cô lựa chọn giả vờ ngoan ngoãn rời đi. Hoàn Trân và Hy Nhã chính thức ký hợp đồng hợp tác. Cha Cố đã giải quyết vụ án của Cố Thừa Trạch, nhưng Cố Thừa Trạch cũng đã bị Cố thị sa thải. Cha Cố giao cho Cố Nham trọng trách đưa anh ta ra nước ngoài để tránh né tình hình. Tuy nhiên lòng thù hận trong lòng Cố Thừa Trạch đối với Lộ Nam vẫn như lúc đầu. Cố Nham cố tình làm thêm dầu vào lửa khi nói rằng Hoàn Trân và Hy Nhã đã hợp tác chính thức. Gia đình ba người Lộ Nam hiện đang sống sung túc hạnh phúc. Bây giờ Cố Thừa Trạch họ khó mà đấu lại Lộ Nam. Cố Thừa Trạch hỏi ý nghĩa của gia đình ba người Lộ Nam là gì. Sau khi Cố Nham giải thích, Cố Thừa Trạch lái xe ra đi một mình. Nhìn thấy anh trai mình lái xe đi, Cố Nham nở một nụ cười bí ẩn. Lộ Nam tặng Tô Bắc một phòng thiết kế thời trang. Anh tin rằng tài năng giống như một dòng sông, nếu không có lòng dũng cảm nó sẽ không thể chảy vào đại dương để có một không gian mở rộng hơn. Lộ Nam hy vọng Tô Bắc không lãng phí tài năng của mình. Anh mong cô hãy làm theo trái tim mình và làm những gì mình thực sự muốn. Anh cũng nói phòng thiết kế này là một món quà bất ngờ mà ông Lục dành cho bà Lục. Cố Thừa Trạch đã đón Chris đi. Trong xe, Chris nói rất nhanh. Cậu bé luôn mồm luôn miệng và luôn đòi ăn gà rán khi mẹ cậu không ở đó. Cố Thừa Trạch bực mình đến nỗi cuối cùng phải mua KFC cho cậu bé. Sau đó Cố Thừa Trạch gọi điện cho Lộ Nam báo rằng con trai anh đang ở trong tay mình. Tuy nhiên Lộ Nam lại nghĩ đó chỉ là cuộc gọi quấy rối và đã chặn số của Cố Thừa Trạch. Bên này Cố Nham hẹn gặp Tô Bắc. Anh hy vọng cô giúp anh khuyên Lưu Thiến Doanh hủy bỏ hợp đồng với Cố thị, bởi vì hiện tại tình hình của Cố thị không được tốt. Nếu siêu mẫu chính của Hoàn Trân là Lưu Thiến Doanh cũng kết thúc hợp tác thì họ có thể phải đối mặt với tình hình khó khăn hơn. Nghe xong, Tô Bắc thoải mái đồng ý giúp đỡ. Lúc này Cố Nham nhận được cuộc gọi và giả vờ ngạc nhiên báo cho Tô Bắc biết rằng Cố Thừa Trạch biến mất sau khi rời khỏi sở cảnh sát. Anh còn giả vờ khuyên cô nên cẩn thận vì Cố Thừa Trạch có thể trả thù. Gọi điện cho Lộ Nam không được, Cố Thừa Trạch quyết định gọi cho Tô Bắc. Cố Thừa Trạch tuyên bố anh đã bắt cóc Chris và yêu cầu Tô Bắc cùng Lộ Nam nhanh chóng đến công trường, không được báo cảnh sát, nếu không anh sẽ đưa cậu bé đi Tây Thiên Thỉnh Kinh. Trong tình trạng hoảng loạn, Tô Bắc nhanh chóng lên đường. Còn Cố Nham an ủi cô rằng anh sẽ thông báo cho cha mình ngay lập tức. Sau khi Tô Bắc rời đi, Cố Nham lộ ra khuôn mặt tự tin và hài lòng. Không bao lâu sau, cặp đôi Nam Bắc đã đến công trường. Cố Thừa Trạch yêu cầu Lộ Nam phải quỳ xuống đất và tự tát mình, vì con trai Lộ Nam lập tức tuân lệnh. Đúng lúc này, cảnh sát bỗng từ đâu xuất hiện. Cố Thừa Trạch hoảng hốt nắm lấy con dao đe dọa Chris. Lộ Nam, Cố Nham và Cố Thừa Trạch lao vào quyết sống mái một phen. Trong lúc đó, để bảo vệ Chris, Cố Nham bị dao chém trúng. Sau đó Cố Thừa Trạch bị bắt lại. Khi trở về nhà, Tô Bắc giải thích cho Lộ Nam về chuyện của Chris. 7 năm trước khi biết mình mang thai, cô đã gọi điện cho Lộ Nam. Tuy nhiên vào thời điểm đó anh đã gặp tai nạn giao thông nghiêm trọng dẫn đến rơi vào trạng thái người thực vật. Lộ Phi Nhi, em gái của Lộ Nam, đã nhận cuộc gọi và nói rằng anh trai cô không muốn có bất kỳ mối liên nào với Tô Bắc nữa. Tô Bắc không hề biết sự thật, sau khi nghe xong thì đau lòng đến nỗi suýt sảy thai. 7 năm sau, hai mẹ con cô dắt nhau quay về quê hương. Ban đầu cô sợ Lộ Nam sẽ tranh giành quyền nuôi con với cô nên đã không nói cho anh biết về việc này. Ngày hôm sau, bà nội của Lộ Nam đến nhà thăm cháu trai. Bà ôm và hôn Chris rất âu yếm. Từ sau khi biết Chris là con trai mình, Lộ Nam vừa hối hận vừa vui mừng. Anh nhanh chóng trở thành một người cha cưng chiều con. Khi quay trở lại công ty, anh cười đùa và tỏ ra rất tự tin. Thậm chí Lộ Nam còn muốn cho Vân Phàm nghỉ vài ngày để khuyến khích anh sinh một cậu con trai. Tối đó, tại bữa tiệc mừng sản phẩm mới ra mắt, Vân Phàm và Diệp Đình gặp nhau trong tình huống không hay cho lắm. Và thế là hai người lại cãi nhau. Mọi người trêu chọc rằng họ rất hợp nhau. Ban đầu Lộ Nam vốn dĩ đã về nhà để chơi đùa cùng con trai mình, nhưng cuối cùng anh lại xuất hiện tại bữa tiệc. Bầu không khí vốn đang vui nhộn bỗng chốc trở nên căng thẳng. Tô Bắc nhanh chóng kéo Lộ Nam ra khỏi chỗ đó. Mọi người lại tiếp tục vui vẻ. Diệp Đình và Vân Phàm chơi trò xúc xắc để uống rượu. Sau cuộc vui, cả hai đều say ngoác cần câu. Ngày hôm sau, Vân Phàm trần như nhộng tỉnh dậy trong khách sạn. Anh cũng không thấy Diệp Đình ở bên cạnh mình, chỉ thấy trên bàn có một số tiền lẻ và đồng xu, tổng cộng là 249 nhân dân tệ. Sau đó Diệp Đình đã kể lại sự việc đêm trước cho Tô Bắc. Hóa ra hai người không xảy ra chuyện gì cả. Cô làm như vậy vì cố tình muốn trêu chọc Vân Phàm. Khi Vân Phàm tới tìm Diệp Đình để tiếp tục cãi lộn, Diệp Đình nói đều nói kháy anh vài câu rồi mỉa mai đưa cho anh 1 tệ. Trận chiến của hai người vô tình bị những nhân viên khác nhìn thấy. Giờ đây cả công ty đều đã biết chuyện trợ lý Vân đã lên giường cùng người khác. Khắp công ty ai cũng gọi anh là trợ lý 250. Vân Phàm cảm thấy rất tức giận. Anh yêu cầu Lộ Nam thực hiện lời hứa trước đây về kỳ nghỉ du lịch của mình. Lộ Nam vui vẻ đồng ý cho Vân Phàm nghỉ phép vài ngày. Cố Nham, người con thứ hai của Cố gia, đã thành công trong việc lên lãnh đạo tập đoàn. Lộ Nam nhận ra sau một chuỗi tranh đấu giữa mọi người, người được lợi cuối cùng lại là Cố Nham.
Anh tin rằng Cố Nham chắc chắn không đơn giản như vẻ bề ngoài của mình. Ở phía khác của Cố Thị, khi Cố Nham bước vào văn phòng tổng giám đốc, anh đã ném tất cả đồ của Cố Thừa Trạch vào thùng rác. Cố Nham còn nói rằng cuối cùng anh cũng đợi được tới ngày này. Buổi tối Cố Nham hẹn hò với Dư Giai, đệ tử của dì Lan. Không ngờ hai người từ lâu đã trong một mối quan hệ tình cảm với nhau. Dư Giai nói rằng cô đã học được nhiều điều từ sư phụ mình và chắc chắn sẽ có thể giúp đỡ nếu cô làm việc tại Cố Thị. Cố Nham yêu cầu cô tìm cách tiếp cận Tô Bắc. Ngày hôm sau, Dư Giai tìm đến Tô Bắc nhờ cô giới thiệu cho mình một công việc. Tô Bắc tin tưởng Dư Giai nên đã mời cô đến Hoán Trăn giúp mình xử lý hợp đồng của Hy Nhã. Ngày hôm sau, Lộ Nam và Tô Bắc dẫn con trai mình Chris đến Viện Hải Dương học. Mặc dù Chris vẫn còn giận Lộ Nam vì trước đó không công nhận mình, nhưng dưới sự thuyết phục của Tô Bắc, cậu bé đã ăn bánh mà bố mua. Gia đình ba người vô cùng vui vẻ. Tuy nhiên tất cả mọi thứ đều bị Lộ Phi Nhi, người giả vờ đi nước ngoài, chứng kiến toàn bộ. Tối đó Cố Nham đến nhà Lộ Nam. Chris dường như rất thân thiết với anh. Lộ Nam lịch sự nhưng không thân thiện mời anh về cho. Lộ Phi Nhi hẹn gặp Cố Nham. Cô cho rằng cô có đủ khả năng để trở thành giám đốc thiết kế của Cố Thị. Ban đầu Cố Nham không muốn thu nhận cô. Anh nói rằng làm người cần biết bản thân mình đang đứng ở đâu và không nên tự đặt ra mục tiêu quá cao. Tuy nhiên Lộ Phi Nhi đã đưa cho anh một bản sao của Gấm Phi Hương. Cô nói rằng đó là một món quà gặp mặt. Cuối cùng Cố Nham và Lộ Phi Nhi đã quyết định hợp tác với nhau. Mỗi khi Vân Phàm đi nghỉ mát, anh thường cố gắng tán tỉnh những cô gái xinh đẹp mỗi khi có cơ hội. Tuy nhiên vào ngày hôm đó anh lại vô tình gặp lại Diệp Đình. Ban đầu Vân Phàm mang theo tâm trạng háo hức muốn tán tỉnh các cô gái, nhưng khi nhìn thấy Diệp Đình, Vân Phàm trở nên căng thẳng đến nỗi ngay cả khi nói chuyện cũng run rẩy. Diệp Đình túm lấy cổ áo anh, nói rằng cô có chuyện muốn nói. Dư Giai với vai trò là một người thợ cắt may chính thức gia nhập đội ngũ hợp tác giữa Hoán Trăn và Hy Nhã. Tô Bắc rất tin tưởng cô và giao toàn quyền cắt may và may vá một tác phẩm thiết kế cho cô. Sự hợp tác giữa Hoán Trăn và Hy Nhã đang diễn ra một cách nhanh chóng và sôi động. Một ngày nọ, Lộ Phi Nhi đến bệnh viện nơi dì Lan đang điều trị để yêu cầu Dư Giai đưa cho cô một thứ gì đó. Tuy nhiên Dư Giai lại hỏi mối quan hệ giữa cô và Cố Nham là gì. Cuộc trò chuyện giữa hai người không hề vui vẻ. Lúc này Tô Bắc đến bệnh viện thăm dì Lan. Cô chỉ thấy bóng lưng của Lộ Phi Nhi nhưng cảm thấy nó quen thuộc đến lạ. Dư Giai nhanh chóng giải thích rằng đó chỉ là một người đang hỏi đường và Tô Bắc không nghi ngờ gì nữa. Sau những ngày tháng nghỉ ngơi chơi bời, Vân Phàm và Diệp Đình đã trở về Nam Hy. Tại sân bay, Vân Phàm mang theo vẻ mặt khổ sở cố gắng kéo lê vali của hai người họ. Tại đây anh lại có một cuộc tranh cãi với Diệp Đình. Cuối cùng hai người chia tay trong bất bình. Khi trở lại công ty, Vân Phàm không ngừng trách móc Lộ Nam. Đã biết anh không muốn gặp Diệp Đình mà còn cố tình sắp xếp để hai người đi nghỉ dưỡng cùng một nơi ở cùng một khách sạn. Lộ Nam đáp lại rằng anh cố tình sắp xếp như vậy vì đặt vé cho hai người sẽ rẻ hơn đặt vé cho một người. Vân Phàm than trời trách đất rằng anh thật không may mắn khi không gặp được một người phụ nữ dịu dàng và lãng mạn. Cố Nham lại đang tìm cách làm khó cho Hoán Trăn. Lần này anh ta dự định tập trung vào sản phẩm trang phục mới của Hoán Trăn. Khi Tô Bắc gặp khó khăn trong việc thiết kế trang phục, Lộ Nam mời cô ra ngoài vào buổi tối để thư giãn với hy vọng cô sẽ tìm ra giải pháp. Buổi tối Tô Bắc và Lộ Nam đến một khách sạn. Tô Bắc ngạc nhiên khi phát hiện toàn bộ tầng 1 của khách sạn đã được Lộ Nam thuê chọn. Sàn lát đầy hoa hồng và cả hai cùng ăn tối tại đây. Tô Bắc cảm ơn Lộ Nam vì tất cả những gì anh đã làm cho cô. Nhưng cô vẫn quyết định sau khi hợp tác với Hy Nhã, lần này cô sẽ rời khỏi bộ phận thiết kế. Vì đối với một nhà thiết kế thời trang chỉ có tài năng là chưa đủ, họ còn cần có cảm hứng và khả năng. Cô gặp khó khăn và cần thời gian để tìm lại chính mình. Lộ Nam an ủi Tô Bắc hết lời. Vì sự hợp tác này với Hy Nhã có ý nghĩa quan trọng nên Tô Bắc đã trở nên e ngại trong việc thiết kế. Có lẽ nếu cô loại bỏ mọi rào cản và thiết kế dựa trên ý tưởng ban đầu của mình thì kết quả sẽ tốt hơn. Tô Bắc bỗng chốc như nhận ra một điều gì đó. Sau khi mẫu thử của Hoán Trăn hoàn thành, Vân Phàm tặng Diệp Đình một chiếc túi xách. Diệp Đình bên ngoài tỏ vẻ khinh thường anh vì đã chi 2.000 tệ để mua một chiếc túi xách, nhưng sâu thẳm trong lòng cô vẫn rất hạnh phúc. Ngay trước khi sản phẩm mới của Hoán Trăn ra mắt, Cố Thị đã giới thiệu một bộ quần áo giống hệt trên sóng trực tiếp của mình. Trong buổi phát sóng, Lộ Phi Nhi tự tin giới thiệu sản phẩm mà Tô Bắc thiết kế. Ami cũng gọi điện hỏi tại sao sản phẩm mới của Cố Thị lại giống hệt sản phẩm hợp tác giữa Hoán Trăn và Hy Nhã. Sự cố này đối với Hy Nhã vô cùng nghiêm trọng và cô không thể giúp gì. Cô hy vọng Tô Bắc sẽ tự giải quyết. Lộ Nam và Tô Bắc nhận ra có kẻ phản bội trong công ty và Cố Thị đã có được nội dung của Gấm Phi Hương. Cả hai bắt đầu thảo luận về cách giải quyết vấn đề. Lộ Nam nói rằng chỉ có 4 người biết về Gấm Phi Hương, chính anh, Tô Bắc, dì Lan và Dư Giai. Mặc dù Tô Bắc rất tin tưởng Dư Giai nhưng anh hy vọng cô sẽ xem xét vấn đề này một cách lý trí, không bị ảnh hưởng bởi tình cảm. Tô Bắc nghĩ về bóng dáng của người xuất hiện dưới tòa nhà bệnh viện vào ngày cô gặp Dư Giai. Tô Bắc hẹn gặp Cố Nham để đặt câu hỏi về việc Lộ Phi Nhi trở thành nhà thiết kế của Cố Thị, nhưng Cố Nham giả vờ như anh không biết gì cả. Tô Bắc cảm thấy dạo gần đây Cố Nham có một cảm giác khác so với trước đây, nhưng cô không thể chỉ ra sự khác biệt ở đâu. Lộ Nam phân tích rằng người hưởng lợi nhất từ sự cố này vẫn là Cố Nham. Cố Nham là một người rất thận trọng và âm thầm. Nếu so sánh Cố Thừa Trạch với một con chó con thì Cố Nham giống như một con cáo già. Vì vậy trong tương lai họ cần phải cảnh giác với anh ta. Lúc này Lộ Phi Nhi gọi điện thoại để hẹn gặp Lộ Nam. Thế nhưng người xuất hiện lại là Tô Bắc chứ không phải Lộ Nam. Tô Bắc muốn biết tại sao Lộ Phi Nhi có Gấm Phi Hương. Lộ Phi Nhi cố gắng gây rối rằng đó là món quà Lộ Nam tặng cô. Tô Bắc cảm thấy rất bất lực. Cô biết rằng Lộ Nam không có tình cảm đối với Lộ Phi Nhi, nhưng không ngờ rằng tới giờ cô ấy vẫn không từ bỏ. Tô Bắc làm việc suốt đêm để chỉnh sửa bản thiết kế. Cô lật lại bản thảo của cuộc thi thiết kế từ 7 năm trước và nhớ lại những sự kiện xảy ra vào thời điểm đó.
vì một vụ bê bối về việc sao chép Lộ Nam muốn cô ra nước ngoài để tránh sự chú ý từ công chúng. Tuy nhiên việc này đã gây ra xung đột giữa họ và Tô Bắc đã viết đơn ly hôn. Trong cơn tức giận cô đã bỏ đi. Cô không khỏi cảm thấy hối tiếc về sự nông nổi của mình vào thời điểm đó. Lấy cảm hứng từ những ký ức, cô bắt đầu thiết kế một bộ trang phục mới. Đến tối sau khi hoàn thành bản thiết kế, Tô Bắc nhanh chóng mang nó đến phòng thiết kế của công ty nơi nhân viên đang làm việc không ngừng nghỉ để chuẩn bị cho chương trình trực tiếp vào ngày hôm sau. Buổi chiều ngày hôm sau, chương trình trực tiếp về bộ sưu tập mới của Hoán Trăn bắt đầu một cách trôi chảy. Sau sự cố này, doanh số không chỉ không giảm mà còn vượt xa mức dự kiến. Nhiệm vụ tiếp theo là đảm bảo giao hàng đúng hẹn cho khách hàng. Toàn bộ nhóm thiết kế của Hoán Trăn đều hứa hẹn sẽ hoàn thành công việc với chất lượng tốt nhất. Khi xem chương trình trực tiếp của Tô Bắc, trên khuôn mặt Lộ Phi Nhi hiện rõ sự ghen tị và căm ghét. Cố Nham ca ngợi rằng Tô Bắc thực sự tài năng, bất kể khó khăn nào cô ấy cũng có thể giải quyết một cách dễ dàng. Anh ta còn chế giễu rằng một số người có tài năng tự nhiên trong khi một số khác chỉ biết sao chép để thành công. Khi nghe đến đoạn này, Lộ Phi Nhi vẫn không chấp nhận sự thật. Cô khẳng định rằng lần này Tô Bắc chỉ may mắn giải quyết được sự cố, nhưng lần sau cô sẽ không thể tránh khỏi. Ở cuộc họp hội đồng quản trị của Hoán Trăn, dường như các thành viên không hài lòng chỉ vì vụ khủng hoảng được giải quyết một cách suôn sẻ. Họ cùng nhau đặt áp lực đòi hỏi Lộ Nam phải tìm ra kẻ phản bội bên trong công ty, nếu không họ sẽ đề nghị anh nghỉ ngơi một thời gian. Lộ Nam đưa ra một báo cáo điều tra về việc một khoản tiền 500 triệu đã được chuyển vào tài khoản của Diệp Đình. Mọi người trong bộ phận thiết kế đều đang làm việc hết mình để thiết kế sản phẩm mới, nhưng chỉ có tài khoản cá nhân của Diệp Đình mới bất ngờ nhận được một khoản tiền lớn vào thời điểm này. Thế nên nghi vấn về cô là lớn nhất. Diệp Đình hoàn toàn không biết về tài khoản này, nhưng bằng chứng đã rõ ràng trước mắt, cô không thể bào chữa cho bản thân. Tô Bắc biện hộ cho Diệp Đình, nhưng lần này dường như Lộ Nam đã quyết định rằng Diệp Đình chính là người tiết lộ bí mật. Sau cuộc họp, cặp đôi Lộ Nam và Tô Bắc cãi nhau dữ dội vì vụ việc này. Tô Bắc không hiểu tại sao Lộ Nam không muốn nghe giải thích và không tin vào những người mà cô rất tin tưởng. Trong cơn giận dữ, cô đề nghị ly hôn và Lộ Nam cũng thoải mái đồng ý. Đêm đó Diệp Đình tìm đến rượu để quên đi nỗi buồn. Vân Phàm bước đến với một chai rượu nói rằng anh tin tưởng cô. Diệp Đình rất cảm động. Bên này cặp đôi Nam Bắc vẫn đang cãi vã về vụ việc của Diệp Đình tại công ty, nhưng Lộ Nam vẫn không muốn nghe bất kỳ lời giải thích nào. Tô Bắc tức giận rời bỏ công ty. Cô mang theo nhóm nhân viên chủ chốt của phòng thiết kế thành lập phòng làm việc của chính mình mang tên Mật Tư Studio. Ngày khai trương studio, sau khi nghe tin từ Dư Giai, Cố Nham đã mời Tô Bắc đi ăn và mang theo một đơn hàng lớn, nhưng Tô Bắc không đồng ý ngay lập tức. Sau bữa tối, Cố Nham chở Tô Bắc về nhà và tình cờ gặp Lộ Nam và Chris dưới tòa nhà. Cố Nham kéo tay Chris với một thái độ rất thân mật, nói rằng anh muốn mời cậu bé đá bóng vào cuối tuần. Lộ Nam ghen tị từ chối lời mời thay cho Chris. Anh nói rằng Tô Bắc hiện vẫn là vợ hợp pháp của mình, hy vọng Cố Nham sẽ giữ được đạo đức của mình. Tuy nhiên Cố Nham lại nói rằng anh sẽ chắc chắn chờ Tô Bắc ly hôn. Tô Bắc cùng với toàn thể nhân viên của xưởng làm việc đến Cố gia để thúc đẩy việc hợp tác giữa hai bên. Lộ Phi Nhi khi gặp cô đã tỏ ra rất nhiệt tình và thân thiện. Tô Bắc nói rằng hai bên đã muốn hợp tác từ lâu, Lộ Phi Nhi không cần phải giả vờ như vậy. Cố Nham yêu cầu Lộ Phi Nhi dọn phòng làm việc cho Tô Bắc. Trước mặt mọi người, Lộ Phi Nhi đã đồng ý rất nhanh chóng. Tuy nhiên sau đó cô đã đến văn phòng của Cố Nham để thắc mắc. Cố Nham nói rằng ngay cả khi Lộ Phi Nhi thay đổi bộ lông, cô cũng không thể biến từ con quạ thành con công. Cô nên cải thiện hiệu suất công việc của mình, nếu không thì nên rời khỏi Cố gia. Trong cuộc họp, Cố Nham rất quan tâm đến Tô Bắc, ngay cả việc tặng bánh ngọt và thuốc dành cho dạ dày anh cũng quan tâm từng chút một. Lộ Phi Nhi biết mối quan hệ giữa Cố Nham và Dư Giai, vì vậy cô cố ý làm dối mọi chuyện để nói rằng Cố Nham rất quan tâm đến Tô Bắc, khiến Dư Giai ghen. Để phá hủy mối quan hệ giữa hai vợ chồng Tô Bắc và Lộ Nam, Cố Nham cố tình chụp lén bức ảnh của Tô Bắc khi cô đang nghỉ ngơi trong văn phòng vì đau bụng và đăng nó lên mạng xã hội, khiến Lộ Nam ghen. Đêm đó khi đến nhà Tô Bắc, Lộ Nam hỏi cô có phải là cô đã nghiện diễn xuất không? Liệu cô có đang giả diễn xuất mà thực hiện thật để ly hôn anh hay không? Hóa ra trong những ngày gần đây, mâu thuẫn giữa Tô Bắc và Lộ Nam vì Diệp Đình chỉ là một vở kịch. Cả hai đang diễn xuất để đặt bẫy cho Cố Nham lộ diện khuôn mặt thực. Ở một phía khác, Dư Giai hỏi Cố Nham liệu anh có thực sự quan tâm đến Tô Bắc hay không. Cố Nham an ủi rằng anh chỉ đang diễn xuất trong một tình huống cụ thể. Hiện tại sản phẩm mới của Hoán Trăn sắp ra mắt, ngay cả khi họ không thể ngăn chặn việc này, họ cũng muốn phá hỏng mối quan hệ giữa Tô Bắc và Lộ Nam, bởi việc này sẽ có lợi cho sự phát triển của Cố thị. Anh tiếp tục nhấn mạnh và hỏi Dư Giai liệu Tô Bắc và Lộ Nam có thực sự định ly hôn hay không. Ngày hôm sau, Cố Nham đã đến nhà Tô Bắc để mang bữa sáng và bày tỏ ý định muốn theo đuổi cô. Để mọi chuyện không bại lộ, Lộ Nam nhanh chóng lẻn đi mà không để Cố Nham biết. Nhưng khi anh trở về nhà, anh đã bị Chris mắng. Cậu bé hỏi rằng liệu anh có ngoại tình khi không về nhà vào đêm hôm đó. Lộ Nam cảm thấy bất lực khi bị Chris hỏi như vậy. Chris tìm đến Tô Bắc khóc lóc tố cáo rằng bố cậu đã ngoại tình. Trước mặt Tô Bắc, Cố Nham giả vờ an ủi và từ bi với cậu bé. Giờ anh chắc chắn rằng Tô Bắc thực sự muốn ly hôn với Lộ Nam. Để chúc mừng việc hợp tác với Tô Bắc, Cố Nham đã mời tất cả nhân viên công ty đến một khách sạn để tổ chức một buổi tiệc tập thể. Khi nghe tin Lộ Nam cũng đến nơi và cố chấp tham gia vào bữa tiệc của Cố thị để đối mặt với Cố Nham, Diệp Đình thì tỏ ra rất thích thú và đợi xem. Sau buổi tụ tập, Cố Nham đã đưa Tô Bắc đến nơi mà trước đó Lộ Nam đã tỏ tình với cô. Anh nói rằng mọi thứ đẹp đẽ trên thế giới này đều có thể được tái tạo. Khi nhìn về phía trước, chúng ta luôn gặp những điều tốt đẹp hơn. Anh cũng nói rằng anh rất thích cô và muốn theo đuổi cô. Cố Nham hy vọng Tô Bắc sẽ đồng ý, nhưng Tô Bắc không trả lời câu hỏi của anh một cách trực tiếp. Lộ Phi Nhi đến thăm bà ngoại của mình và giả vờ mình rất dễ thương và thông minh. Ngay khi Chris thấy cô, cậu bé đã không thích cô.
Khi Lộ Nam về nhà và nhìn thấy Lộ Phi Nhi, anh đã vô cùng tức giận. Rõ ràng anh đã cảnh cáo cô không được đến gặp bà nhưng cô vẫn đến. Đêm đó Lộ Phi Nhi đã đến phòng làm việc của Lộ Nam để nói chuyện riêng. Cô tiết lộ rằng vào năm đó cô đã lén lấy đi bức tranh Gấm Phi Hương. Cô còn nói rằng trên thế gian này chỉ có mình cô thực sự yêu Lộ Nam. Tô Bắc thậm chí không thể so sánh với chút ít của mình. Lộ Nam phản đối và từ chối cô một cách dứt khoát. Anh nói rằng Lộ Phi Nhi không bao giờ có thể so sánh với Tô Bắc. Lộ Phi Nhi thì nói rằng cô có thể chấp nhận việc anh không yêu cô, nhưng cô không thể chấp nhận việc anh yêu một người phụ nữ khác. Trong công ty của Cố thị, Cố Nham cầm hoa tỏ tình với Tô Bắc. Khi Dư Giai nhìn thấy chuyện này, cô giả vờ có việc quan trọng cần Tô Bắc giải quyết. Tô Bắc cũng tận dụng cơ hội để rời khỏi đây. Dư Giai ghen tị vô cùng. Chuyện Cố Nham theo đuổi Tô Bắc được lan truyền đến tập đoàn Hoán Trăn. Nhân viên không khỏi so sánh Cố Nham với ông chủ của họ. Nhiều người cho rằng Lộ Nam không đủ tử tế và luôn bày ra khuôn mặt lạnh lùng. Lộ Nam vừa ghen tị vừa rất tức giận. Anh cảm thấy như bản thân đang ở trên một bãi cỏ xanh mướt. Anh yêu cầu Tô Bắc dừng kế hoạch này lại. Ý tưởng này đã bị Vân Phàm ngăn chặn. Lộ Phi Nhi tìm đến Dư Giai để chọc ngoáy. Cô nói rằng Cố Nham đang theo đuổi Tô Bắc. Nếu một ngày họ thực sự đến với nhau thì Dư Giai có lẽ sẽ không bao giờ có cơ hội với Cố Nham. Cô sẵn lòng giúp đỡ Dư Giai giành lấy người đàn ông mình yêu. Nghe Lộ Phi Nhi dụ dỗ như vậy, Dư Giai lập tức đồng ý. Tô Bắc trách móc Dư Giai vì vấn đề về chất liệu và cắt may của một bộ quần áo. Khi Cố Nham thấy điều này, anh không ngần ngại đứng về phía Tô Bắc. Thậm chí Cố Nham còn nói rằng bất kỳ ai trong công ty mà không làm việc tốt đều có thể bị sa thải. Dư Giai cảm thấy bị xúc phạm liền quay người rời đi. Sau khi tan làm, cô đến nhà Cố Nham để hỏi liệu anh có thật sự yêu Tô Bắc. Cố Nham nói rằng anh chỉ đang diễn kịch. Sau khi đánh bại Lộ Nam, anh chắc chắn sẽ cưới cô. Lúc này Dư Giai mới yên lòng. Điều không ngờ là toàn bộ cảnh tượng giữa hai người đã bị người mà cặp đôi Nam Bắc cử đến chụp lại. Tô Bắc nhận ra rằng Dư Giai là thuộc hạ của Cố Nham. Vậy thì việc sản phẩm mới của Hoán Trăn bị tiết lộ và việc Dì Lan biến thành người thực vật chắc chắn có liên quan đến Dư Giai. Ngày hôm sau, Dư Giai gọi điện cho Tô Bắc thông báo rằng việc thanh lý ngân hàng của xưởng nhà Dì Lan đã hoàn tất và cần chữ ký của Tô Bắc. Tô Bắc đồng ý gặp mặt. Tại nhà hàng, Dư Giai xin lỗi và nói rằng việc cắt hỏng bộ quần áo trước đó là lỗi của cô ấy. Dư Giai trách bản thân đã phụ lòng tin tưởng của Tô Bắc. Cô hy vọng Tô Bắc sẽ không để bụng chuyện này. Sau đó Dư Giai lấy cớ còn nhiều việc cần giải quyết tại ngân hàng và rời đi. Khi Tô Bắc ra khỏi nhà hàng, vừa đến bãi đỗ xe, cô đã cảm thấy chóng mặt. Cô nhớ lại ly cà phê mà Dư Giai đưa cho cô tại nhà hàng và nhận ra mình đã bị bỏ thuốc. Trước khi ngất xỉu, cô đã nhanh chóng chia sẻ vị trí của mình với Lộ Nam trên WeChat. Lộ Phi Nhi đưa Tô Bắc đến quán hát và gọi Cố Nham đến. Lúc này Lộ Nam bỗng từ đâu vội vã xuất hiện. Lộ Nam nghĩ rằng Cố Nham đang âm mưu gì đó. Tuy nhiên Cố Nham nói rằng anh cũng bị Lộ Phi Nhi lừa đến đây. Lộ Nam định giao Lộ Phi Nhi cho bà nội giải quyết, nhưng không ngờ cô ta lại trốn thoát giữa chừng. Lộ Nam không còn cách nào khác ngoài việc thông báo cho bà nội mình về những gì Lộ Phi Nhi đã làm. Khi nghe Lộ Nam tâm sự, bà nội rất đau lòng. Bà cũng bày tỏ lời xin lỗi vì những hiểu lầm suốt nhiều năm qua với Tô Bắc. Lộ Phi Nhi dùng những việc Dư Giai đã làm trước đây để đe dọa buộc Dư Giai phải tạm thời chăm sóc cô. Phía bệnh viện thông báo có khả năng Dì Lan sẽ tỉnh lại. Dư Giai nhanh chóng báo tin cho Cố Nham. Dì Lan biết tất cả những điều xấu xa mà cả hai người Dư Giai và Cố Nham đã làm. Cố Nham quyết định không còn lựa chọn nào khác ngoài việc tiễn người đi chầu Diêm Vương. Như vậy thì bí mật mới được giấu kín. Trong bệnh viện, Dư Giai cởi mặt nạ oxy của Dì Lan và vô tình bị Tô Bắc phát hiện. Trong tình trạng hoảng loạn, Dư Giai thú nhận tất cả. Trước đây để có được kỹ thuật dệt gấm phi hương, cô đã hợp tác với Cố thị giả vờ đặt hàng. Sau khi Dì Lan ký hợp đồng vi phạm lớn, cô đã thiêu rụi xưởng của Dì Lan. Cô nghĩ rằng xưởng sẽ sụp đổ, nhưng không ngờ Dì Lan cuối cùng đã cầm cố kỹ thuật dệt gấm phi hương để trả tiền phạt. Dư Giai và Dì Lan sau đó có xung đột. Trong lúc tranh chấp, Dì Lan lên cơn đau tim và cuối cùng trở thành người thực vật. Tô Bắc mong muốn Dư Giai cung cấp bằng chứng tội phạm của Cố Nham, nhưng Dư Giai vẫn mù quáng yêu thương và chấp nhận mọi trách nhiệm. Tô Bắc khuyên cô nên tự thú để tìm ra kẻ đã hại Dì Lan từ trước. Tô Bắc tạm thời thở phào nhẹ nhõm. Cặp đôi Nam Bắc trở về nhà. Chris cũng ở đó. Cả gia đình ba người hạnh phúc bên nhau. Tuy nhiên cảnh tượng ấm áp này đã bị Lộ Phi Nhi nhìn thấy. Khuôn mặt cô đầy dấu hiệu của sự tàn nhẫn và ghen tị. Trước khi tự thú, Dư Giai gọi điện thoại cho Cố Nham, nhưng Cố Nham đã chặn cô trên mọi hình thức liên lạc. Dư Giai rất buồn bã. Sau khi gọi cho Tô Bắc, cô bước vào cục cảnh sát nhưng cuối cùng vẫn nhận hết trách nhiệm lên mình. Sau đó Tô Bắc gặp mặt Cố Nham. Cố Nham đã biết rằng việc cặp đôi Nam Bắc giả vờ ly hôn chỉ là để tìm ra kẻ phản bội bên trong Hoán Trăn. Tô Bắc cũng không giấu giếm nữa. Cô thẳng thắn hỏi về vấn đề anh đã hạ gục Cố Thừa Trạch để chiếm đoạt Cố thị. Vậy lý do anh âm mưu chống lại Lộ Nam là gì? Cố Nham giả vờ ngốc nghếch. Anh từ chối quen biết Dư Giai và cũng không thừa nhận mình đã chống lại Lộ Nam. Tô Bắc đưa cho anh bức ảnh mà cô đã chụp trước đó. Cô hy vọng anh biết điều một chút. Tình trạng chóng mặt thường xuyên của Lộ Nam ngày càng trở nên nghiêm trọng. Vân Phàm khuyên anh nên phẫu thuật sớm, nhưng Lộ Nam từ chối và yêu cầu không thông báo cho Tô Bắc. Anh cũng nói rằng mặc dù Hoán Trăn đã niêm yết trên thị trường nhưng các rào cản mà họ đối mặt chưa được loại bỏ hoàn toàn và anh còn nợ Tô Bắc nhiều. Vì vậy anh chưa thể phẫu thuật được. Anh hứa với Vân Phàm rằng sau khi loại bỏ tất cả rào cản và cho phép Tô Bắc thuận lợi tiếp quản Hoán Trăn, anh sẽ tiến hành phẫu thuật. Tô Bắc đến khách sạn theo lời hẹn của Lộ Nam. Mở cửa phòng thì thấy căn phòng đầy hoa và bóng bay. Màn hình TV hiện lên những bức ảnh của hai người từ trước đến nay. Lúc này Lộ Nam xuất hiện một lần nữa tỏ tình và cầu hôn Tô Bắc. Tô Bắc xúc động, hai mắt ngấn lệ, gật đầu đồng ý lời cầu hôn của Lộ Nam.
Ngày hôm sau, Tô Bắc bất ngờ nhận được tin tức rằng kho trang phục thân thiện với môi trường của Hoán Trăn gặp sự cố. Cô vội vàng tới nơi chỉ để thấy Lộ Phi Nhi một mình. Lộ Phi Nhi thấy có người đến thì đánh đổ thùng xăng và chuẩn bị đốt lửa. Lộ Nam vội vã chạy đến. Lúc này Lộ Phi Nhi vẫn cứng đầu và tiếp tục cư xử xấu xa. Cô nói rằng chỉ cần Lộ Nam đồng ý ở bên cô thì cô sẽ không làm gì cả. Lộ Nam giành lại cái bật lửa nhưng Lộ Phi Nhi nắm chặt cổ Tô Bắc. Một số hàng hóa trong kho rơi xuống khiến Lộ Nam bị thương vì bảo vệ Tô Bắc. Khi cảnh sát đến, Lộ Phi Nhi đã bị bắt. Ở bệnh viện chính, vết thương lại giúp Lộ Nam lấy lại trí nhớ. Khi tỉnh lại, anh nắm tay Tô Bắc và không ngừng xin lỗi. Đồng thời do cục máu trong đầu di chuyển nên anh bắt đầu mờ mắt. Tô Bắc lo lắng tìm đến bác sĩ điều trị chính để hỏi về tình trạng của Lộ Nam. Nhưng theo lời đề nghị của Lộ Nam, bác sĩ đã không tiết lộ sự thật cho cô. Bên này, Cố Nham đang chơi golf với một cổ đông lớn của Hoán Trăn. Anh nói với anh ta rằng anh biết vị trí của anh ta trong Hoán Trăn. Anh cũng biết anh ta không muốn luôn bị Lộ Nam áp đặt. Nếu họ hợp tác, việc chiếm đoạt Hoán Trăn sẽ trở nên dễ dàng. Nghe xong, người kia lập tức đồng ý. Tô Bắc nhờ Diệp Đình kéo Vân Phàm ra khỏi phòng. Cô lấy ra một bản hợp đồng và nói rằng cô cần Lộ Nam ký vào đó. Cô muốn sử dụng điều này để thử nghiệm tình trạng sức khỏe của anh. Lúc này Lộ Nam, người đã không thể nhìn rõ nữa, vẫn đang cố giả vờ. Tô Bắc nhận ra rằng tình trạng sức khỏe của anh chắc chắn đã gặp vấn đề. Dưới sự thăm dò của Tô Bắc, Lộ Nam đành phải tiết lộ về tình trạng sức khỏe của mình. Tô Bắc thuyết phục anh càng sớm phẫu thuật càng tốt. Lộ Nam hứa sẽ thực hiện phẫu thuật sau khi loại bỏ mọi trở ngại. Mặt khác, khi biết được tình trạng sức khỏe của Lộ Nam, Diệp Đình liền tức giận trách móc Vân Phàm. Cô ăn sầu riêng trước mặt anh và đòi hỏi Vân Phàm phải đập vỏ sầu riêng trước khi cô sẵn lòng tha thứ. Lộ Nam đã sẵn sàng cho ca phẫu thuật. Trong cuộc họp cấp cao, anh công bố rằng sẽ tạm thời nhường chức vụ chủ tịch hội đồng quản trị cho Tô Bắc do anh cần đi khảo sát thị trường châu Âu. Tuy nhiên, các thành viên của hội đồng quản trị không thực sự tôn trọng Tô Bắc. Quách Đồng, người đã hợp tác với Cố Nham, nhận ra có điều gì đó không ổn về việc Lộ Nam quyết định đi khảo sát châu Âu, liền thông báo cho Cố Nham. Cố Nham cho biết anh đang thu thập cổ phiếu rải rác của Hoán Trăn. Anh hy vọng Quách Đồng sẽ giúp anh tiếp xúc với thật nhiều các thành viên của hội đồng quản trị. Anh muốn trong tương lai gần, tập đoàn Cố Thị sẽ trở thành cổ đông lớn nhất của Hoán Trăn. Lộ Nam bắt đầu đóng gói đồ đạc để đi nước ngoài phẫu thuật. Chris đưa cho anh một con búp bê. Cậu bé nói rằng nếu bố nhớ đến mình thì hãy nhìn vào con búp bê này. Ngày hôm sau, Lộ Nam lên đường ra nước ngoài. Tại sân bay, cả gia đình chia tay nhau. Tô Bắc quyết tâm phải giữ vững Hoán Trăn cho anh. Hoán Trăn bắt đầu chuẩn bị cho dự án có tên là Nghệ Sĩ và Tô Bắc bắt đầu tìm kiếm những nhà thiết kế trên khắp đất nước. Ở bên kia, dưới sự sắp xếp của Quách Đồng, Cố Nham đã ký kết thỏa thuận chuyển nhượng quyền sở hữu cổ phần với các thành viên của hội đồng quản trị với một khoản tiền thưởng lớn. Đồng thời, anh cũng đã tìm người điều tra về tình trạng sức khỏe của Lộ Nam và đã có kết quả. Ngày hôm sau, tin tức về tình trạng sức khỏe nghiêm trọng của Lộ Nam, chủ tịch Hoán Trăn, đã bị phát tán. Khi nhìn thấy tin tức, Tô Bắc ngay lập tức nghĩ đến Cố Nham. Cổ phiếu của Hoán Trăn bỗng nhiên giảm mạnh. Trong cuộc họp cấp cao của Hoán Trăn, Cố Nham tự tin bước vào phòng tuyên bố giờ đây anh đã trở thành một trong những thành viên của hội đồng quản trị của Hoán Trăn. Với sự ủng hộ mỏng manh từ Tô Bắc và sự kích động của Quách Đồng, các thành viên hội đồng quản trị khác đã cân nhắc việc bỏ phiếu để loại bỏ Lộ Nam và Tô Bắc khỏi vị trí của họ. Trong lúc nguy cấp, Lộ Nam đột ngột trở về và đưa ra một thỏa thuận cho việc anh sở hữu 24% cổ phần của tập đoàn Cố Thị. Nếu Cố Nham muốn mua cổ phiếu của Hoán Trăn thì Lộ Nam cũng đã mua cổ phần của tập đoàn Cố Thị và trở thành cổ đông lớn nhất. Đây chẳng phải gậy ông đập lưng ông trong truyền thuyết hay sao? Hóa ra sau sự cố rò rỉ thông tin về dòng sản phẩm mới của Hoán Trăn, Lộ Nam đã nghi ngờ Cố Nham có ý định không tốt đẹp gì cho cam. Anh đã yêu cầu Vân Phàm thu thập cổ phiếu rải rác của tập đoàn Cố Thị để phòng thủ. Giờ đây chúng đã phát huy tác dụng của mình. Vào ngày đó, anh không thực sự lên máy bay rời khỏi đất nước. Cảnh tượng diễn ra tại sân bay chỉ là một vở kịch để lừa dối những người giám sát mà Cố Nham đã cử đến. Khi biết tin Lộ Nam đã trở thành cổ đông lớn nhất của tập đoàn Cố Thị, Cố Nham đã bỏ đi trong cơn hoảng loạn. Sau cuộc họp, Lộ Nam, người đã bệnh nặng đến mức khó cứu, cuối cùng đã không thể kiên nhẫn nữa và ngất đi. Bác sĩ thông báo với Tô Bắc rằng tình trạng của anh hiện rất nguy hiểm và nên được phẫu thuật ngay lập tức, nhưng tỷ lệ thành công của ca phẫu thuật không vượt quá 50%. Cuộc trò chuyện giữa bác sĩ và Tô Bắc đã bị Lộ Nam nghe thấy. Tô Bắc muốn anh phẫu thuật ngay lập tức nhưng Lộ Nam không muốn mạo hiểm. Tỷ lệ 50% của việc mất thị lực là quá cao. Anh cảm thấy mình đã nợ Tô Bắc và Chris quá nhiều. Cả gia đình vẫn còn nhiều điều tuyệt vời chưa trải nghiệm. Nếu phẫu thuật không thành công, anh không thể chấp nhận được. Lộ Nam bệnh tình ngày càng nghiêm trọng, thị lực giảm sút nhanh chóng, thậm chí việc sống hàng ngày cũng khó khăn. Tuy nhiên, anh vẫn đồng ý đi cùng Chris đến Viện Hải Dương học. Chris tuy nhỏ tuổi nhưng rất thông minh. Cậu bé đã tận dụng cơ hội này để giúp cải thiện mối quan hệ giữa hai vợ chồng Lộ Nam và Tô Bắc. Cuối cùng, Lộ Nam quyết định phẫu thuật. Lần này, Tô Bắc định mang theo Chris đến bệnh viện. Chris chuẩn bị tới trường để nói lời tạm biệt với thầy cô và bạn bè. Nhưng khi rời trường, cậu bé đã bị Cố Nham bắt đi. Cố Nham bắt cóc Chris để đe dọa Lộ Nam. Khi Lộ Nam tới nơi đã hẹn thiết bị định vị trên máy, anh bỗng tắt ngúm. Thấy vậy, Tô Bắc vội vàng gọi cảnh sát. Cố Nham đưa Lộ Nam đến một tòa nhà chưa hoàn thiện. 22 năm trước, khi Cố Nham còn là một đứa trẻ đáng thương sống trong trại trẻ mồ côi, anh thường xuyên bị các bạn nhỏ khác bắt nạt. Một lần, Lộ Nam, người đang đi ngang qua đường, đã giúp anh đuổi đánh những đứa trẻ bắt nạt anh. Từ đó hai người trở thành bạn bè thân thiết. Lộ Nam đã hứa sẽ để cha mẹ mình nhận nuôi Cố Nham. Nhưng đúng lúc cha mẹ của Lộ Nam đến viện mồ côi thì Cố Nham lại đang bị ốm. Vì vậy, Cố Nham bị loại khỏi danh sách những đứa bé có thể nhận nuôi. Lúc này, Vương Anh, cũng chính là Lộ Phi Nhi, đã biết trước rằng sẽ có một cặp vợ chồng đến nhận nuôi trẻ mồ côi.
Trước mặt mọi người cô đã đóng giả thành một cô bé hiểu chuyện lễ phép. Chính vì vậy gia đình nhà họ Lộ quyết định đón Lộ Phi Nhi về nhà. Cố Nham người đang ốm nằm lê lết trên tầng trên của trại trẻ mồ côi đã chứng kiến tất cả mọi chuyện. Vốn dĩ bạn anh đã hứa sẽ cùng bố mẹ đến nhận nuôi anh, nhưng cuối cùng gia đình họ lại nhận một người khác. Từ đó trở đi Cố Nham luôn tin rằng nếu anh được gia đình nhà họ Lộ nhận nuôi trước thì anh sẽ không trở thành đứa con ngoài giá thú được gia đình nhà họ Cố nhận lại. Như vậy thì hơn 20 năm qua anh cũng sẽ không bị Cố Thừa Trạch bắt nạt. Trong mắt anh nếu không phải vì sự phản bội của Lộ Nam thì anh sẽ không phải trải qua hơn 20 năm khó khăn như vậy. Vì thế bây giờ anh muốn lấy đi tất cả những gì thuộc về Lộ Nam. Trong lúc hai người cãi vã, Chris bất ngờ chạy tới, nhưng cậu bé không thấy một lỗ hổng trên sàn trước mặt mình. Lộ Nam và Cố Nham thấy vậy đều lao tới. Cố Nham vượt qua lỗ hổng cứu được Chris, còn Lộ Nam do không nhìn rõ đã rơi xuống từ tầng cao. Cũng may cuối cùng cảnh sát đã kịp thời đến giải cứu. Cố Nham bị bắt và bị xử lý theo pháp luật. Nửa năm sau Lộ Nam đã hoàn thành ca phẫu thuật một cách thuận lợi. Anh cũng đã hồi phục rất tốt. Tô Bắc cũng đã mang thai. Ở một nơi khác, Diệp Đình và Vân Phàm ngày càng gánh vác nhiều trách nhiệm hơn trong tập đoàn Hoàn Trăn. Tuy nhiên Vân Phàm vẫn không thể đánh bại Diệp Đình. Vào buổi tối Lộ Nam kể cho Tô Bắc nghe câu chuyện về một chàng trai tràn đầy năng lượng. Người trong câu chuyện chính là anh. Khi anh tròn 18 tuổi, cha mẹ anh đã ngỏm củ tỏi trong một tai nạn. Anh buộc phải đảm đương trách nhiệm gánh vác công ty gia đình. Anh nghĩ rằng cuộc đời mình sẽ luôn tăm tối và cô đơn, nhưng may mắn sau đó anh đã gặp một cô gái tên là Tô Bắc. Từ đó cuộc đời chàng trai trở nên sáng sủa hơn. Tô Bắc rất xúc động. Gia đình Lộ Nam và Tô Bắc có kỳ nghỉ hạnh phúc bên bờ biển. Chris còn kết bạn với một cô bé xinh đẹp. Dù đã trải qua nhiều sóng gió hiểu lầm và phản bội trong nhiều năm, nhưng cuối cùng tình yêu của gia đình Lộ Nam và Tô Bắc đã chiến thắng tất cả. Tương lai mọi thứ đều sẽ rạng ngời. Được rồi, bộ phim đến đây là kết thúc. Các bạn bỏ ra 3 giây đăng ký kênh để ủng hộ chúng mình nha. Cảm ơn các bạn đã đón xem kênh của chúng mình. Hẹn gặp lại mọi người trong bộ phim tiếp theo. Ok, phần review phim của ngày hôm nay đến đây là hết rồi. Xin chào tạm biệt và hẹn gặp lại các bạn ở những tập tiếp theo.